Toàn dân xuyên không, ký túc xá cầu sinh. Tất cả mọi người đều bị nhốt trong ký túc xá trường học. Ban ngày ra ngoài thu thập vật tư nâng cao thực lực, ban đêm tận dụng công sự phòng ngự chống lại zombie bùng phát. Xem Hàn Bối Tháp làm thế nào để làm chủ trò chơi cầu sinh này. Chào mừng đến với trò chơi sinh tồn ký túc xá. Mỗi người chơi sẽ được liên kết với một phòng ký túc xá riêng biệt. Đây là nơi trú ẩn duy nhất của bạn. Vòng chơi này kéo dài 74 ngày. Mật hiệu: trò chơi sinh tồn kinh hoàng. Khi khung hệ thống biến mất, trước mặt Hàn Bối Tháp lại hiện ra một bảng điều khiển. Trên đó có các chức năng như trò chuyện, bản đồ và bạn bè. Cậu tiện tay mở kênh trò chuyện ra. Bên trong sớm đã loạn thành một đoàn. Rõ ràng mọi người vẫn chưa sẵn sàng chấp nhận sự thật là đã xuyên không. Hệ thống nói ban đêm sẽ có quái vật tấn công. Làm sao tôi có thể tồn tại được 4 ngày đây? Bạn đã được kéo vào nhóm quản vi tân thủ số 77. Bạn nhận được thân phận quản vi viên thực tập. Mật hiệu của các thành viên trong nhóm này đều là tên các loại trái cây. Trưởng nhóm là quản vi viên cấp 1 đến sầu riêng. Hàn Bối Tháp là quản vi viên thực tập cấp thấp nhất. Chỉ có thể xem trộm màn hình chứ không thể phát ngôn. Đám người mới này thật chậm chạp. Đến giờ mà vẫn chưa xong sao? Người mới mà, chưa hoàn hồn được cũng là chuyện bình thường. Thời gian dành cho bọn họ không còn nhiều nữa đâu. Một tiếng nữa màn đen sẽ buông xuống. Bây giờ mà không thu thập tài nguyên, đợi đến khi trời tối thì chỉ có nước đăng xuất. Tôi hận không thể lấy tinh hoa zombie ra ngay bây giờ. Tông chỉ của chúng ta là một trò chơi thú vi, chứ không phải đơn thuần là loại bỏ. Hàn Bối Tháp không chỉ là người chơi trong cuộc, mà còn trà trộn được vào khu vực quản vi trò chơi, trực tiếp lấy được thông tin nội bộ của trò chơi sinh tồn này. Một tiếng sau trời tối, mà sau khi trời tối sẽ có zombie tác động. Muốn sống tiếp phải lập tức ra ngoài thu thập tài nguyên. Nâng cấp ký túc xá, cậu nén lại sự kinh ngạc và cuồng nhiệt. Vốn đã chán ghét cuộc sống bình lặng, cậu xem trò chơi này như một cơ hội để tái sinh. Một lần nữa bước ra khỏi cửa phòng. Trong hành lang mờ tối, cậu là người đầu tiên ra ngoài khám phá. Gõ cửa phòng 840 đối diện. Bên trong không có bất kỳ phản hồi nào. Hàn Bối Tháp đẩy cửa bước vào. Đây là một căn phòng trống không có người chơi. Kéo ngăn kéo tủ đầu giường ra. Bên trong chỉ có một cuộn băng keo và một hộp linh kiện. Mấy thứ rác rưởi này thì có tác dụng gì chứ? Ngay khi cậu định đặt chúng lại chỗ cũ, nhóm quản vi đột nhiên cập nhật tin nhắn mới. Cái này mà cũng được cậu ta tìm thấy tài nguyên nâng cấp sao? Vậy mà lại định đặt lại chỗ cũ rồi. Đây đều là những vật liệu then chốt để nâng cấp ký túc xá đó. Đặc biệt là cửa phòng, là tuyến phòng thủ đầu tiên để chống lại zombie. Hàn Bối Tháp lập tức phản ứng lại, ngay lập tức nhét đồ vào túi và tiếp tục khám phá. Lúc ở phòng trống bên cạnh, cậu lại tìm thấy loại vật liệu tương tự. Túi không chứa hết được nữa, bèn xách thùng rác lên để đựng vật tư. Nhìn cây chổi gỗ ở góc tường, cậu giơ chân đạp mạnh một cái vào cây chổi, trực tiếp chế tạo ra một vũ khí đơn giản. Nhận được vũ khí thô sơ, cọc gỗ tự chế, sức tấn công là 2, cũng không tệ, cũng coi như có món đồ phòng thân rồi. Sau đó cậu bước ra khỏi phòng. Trên hành lang đã có vài người chơi tụ tập lại với nhau, đang bàn bạc đối sách. Ở đây nhìn thế nào cũng thấy kỳ quái. Chúng ta đang ở tầng 8, trực tiếp xuống lầu báo cảnh sát đi. Cậu nhìn thằng nhóc kia kìa, xách cái thùng rác lục lọi từng phòng một. Trông máu thật đấy, chắc là muốn tranh thủ trộm ít đồ thôi. Cứ như bị thần kinh vậy. Đừng để ý đến cậu ta nữa. Mấy người bàn bạc xong, quyết định cùng nhau xuống lầu tìm lối thoát. Trước khi đi, một người đàn ông hướng về phía Hàn Bối Tháp hét lên một tiếng. Này, nhóc con, tụi tao định xuống lầu tìm lối ra. Mày có đi theo không? Không đi à? Có thể đưa người ta vào một không gian khép kín bằng một sức mạnh huyền vi trong nháy mắt, thì không đời nào lại để lộ ra sơ hở, chỉ cần xuống lầu là về được nhà. Con đường đó chắc chắn là đường ra đi. Không đi thì thôi vậy, lòng tốt bị coi như rác rưởi. Mày cứ ở đây một mình mà nhặt rác đi. 5 người quay người đi về phía cầu thang bộ, còn Hàn Bối Tháp thì tiếp tục vùi đầu vào thu thập vật tư. Rất nhanh đã chất đầy thùng rác. Khi cậu quay về ký túc xá để cất vật tư, tin nhắn quan trọng trong nhóm quản vi lại xuất hiện. Hàn Bối Tháp này hành động từ rất sớm. Tôi khá là đánh giá cao cậu ta đấy. Hiệu suất dùng thùng rác đựng đồ của cậu ta quá thấp. Đợi cậu ta tìm thấy túi không gian ở phòng 817 thì sẽ thuận tiện hơn nhiều. Túi không gian sao? Đây tuyệt đối là đạo cụ cấp thần trong giai đoạn tân thủ, nhưng Hàn Bối Tháp không thể trực tiếp xông qua đó. Như vậy thì mục đích quá rõ ràng, rất dễ làm lộ bí mật mình có thể xem trộm màn hình. Cậu quyết định diễn một vở kịch, giả vờ như đang khám phá bình thường, lần lượt tìm kiếm từng phòng theo số thứ tự, cứ thế thuận theo tự nhiên tiếp cận phòng 827. Và khoảnh khắc cậu đẩy cửa ra, cậu đã giật mình. Trên sàn căn phòng đó nằm Trình In 2 thực thể đầy xi dâu đỏ hòn. Chỉ số lý trí của Hàn Bối Tháp lập tức sụt giảm. Thì ra nhìn thấy cảnh tượng chấn động sẽ bị trừ điểm trong bể lý trí của người chơi, nhưng cậu nhanh chóng bình tĩnh lại, ánh mắt vượt qua các thực thể đó, dừng lại ở chiếc ba lô ở giữa căn phòng. Đây chính là túi không gian mà nhóm quản vi đã nhắc tới, và sự trấn tĩnh tự nhiên này của cậu lập tức thu hút sự chú ý của quản vi viên. Hàn Bối Tháp này nhìn thấy cảnh tượng đó mà phản ứng lại quá đỗi bình tĩnh. Tôi đã kiểm tra lý lịch của cậu ta rồi. Trước đây cậu ta làm việc ở nhà tang lễ, chẳng trách đã quen với việc ra đi và tồn tại. Trò chơi này cậu ta có ưu thế thiên bẩm rồi. Phát hiện túi không gian cấp 1, dung lượng 25 đơn vi, chỉ có thể chứa vật phẩm không có sự sống. Cậu mở ba lô ra, 25 ống trống được sắp xếp ngăn nắp, thử bỏ cuộn băng keo vào, vật phẩm ngay lập tức đi vào trong ống trống. Chỉ cần ý nghĩ thay đổi, nó lại quay về trên tay. Phen này hiệu suất thu thập tài nguyên sẽ tăng gấp đôi, không còn phải xách thùng rác chạy đi chạy lại nữa. Cậu quan sát căn phòng, phát hiện ở vị trí sát tường có đặt một chiếc bàn dài, trên đó bày biện đủ loại công cụ. Cậu vừa mới chạm vào mặt bàn, thông báo hệ thống đã hiện ra ngay. Phát hiện bàn làm việc sơ cấp, có thể dùng để chế tạo các loại vật phẩm. Sử dụng trang bị, cần bỏ vào vật liệu chế tạo và công thức bản vẽ tương ứng. Cậu thử thu bàn làm việc vào ba lô, không ngờ rằng lại thành công. Đợt thu hoạch này vượt xa mong đợi rồi. Hàn Bối Tháp biết nhìn thời gian, chỉ còn 40 phút nữa là trời tối. Vũ khí phòng thân của cậu vẫn còn quá yếu, phải tiếp tục nâng cao thực lực. Và nhóm quản vi lại một lần nữa cho cậu gợi ý. Cậu ta cứ thế mà đi sao, cũng không chịu lục lọi hai thực thể kia cho kỹ. Bên dưới người đàn ông đó có đè lên đồ tốt đấy. Hàn Bối Tháp phải diễn thêm một vở kịch nữa, đành cố ý trượt chân một cái, cả người ngã vào vũng xi dâu. Cậu đứng dậy giả vờ như đang nổi trận lôi đình, đá loạn xạ vào thực thể đó, nhân tiện lật ngược nó lại. Trên mặt đất bên dưới,
Quả nhiên có một dụng cụ gọt trái cây sáng loáng bị đè lên. Nhận được vũ khí cấp 1 đến dụng cụ gọt trái cây, sức tấn công 5. Món đồ chơi gọt trái cây này, sức tấn công gấp đôi so với cọc gỗ ban nãy. Cuối cùng cũng khiến cậu có món đồ phòng thân đáng kinh ngạc. Lục lọi thêm một lát nữa không thấy gì khác, cậu bèn quay người bước ra khỏi phòng, muốn đi đến nhà vệ sinh công cộng ở cuối hành lang để tẩy rửa vết xi dầu trên người. Vừa đi đến cửa nhà vệ sinh thì đụng mặt nhóm người chơi đi xuống lầu lúc nãy. Bọn họ nhìn thấy trạng thái của Hàn Bối Tháp thì lập tức trở nên cảnh giác. Thằng này trên tay có vết đỏ, lại còn đang cầm dụng cụ bé nhọn nữa. Không lẽ cậu ta vừa mới loại bỏ ai đó sao? Lúc này đã thấy cậu ta không bình thường rồi. Ánh mắt mấy người đó nhìn Hàn Bối Tháp đầy sự đề phòng. Cậu không giải thích gì mà cứ thế bước vào nhà vệ sinh. Nhưng điều cậu không biết là trong các ngăn của nhà vệ sinh đang có thứ gì đó chờ cậu tìm đến tận cửa. Trong quy tắc trò chơi có nêu rõ ban ngày tương đối an toàn. Cuộc khủng hoảng thực sự chỉ giáng xuống vào ban đêm. Hàn Bối Tháp lấy hết can đảm rửa sạch vết xi dầu trên người. Sau đó cậu theo thói quen tìm kiếm vật tư có thể sử dụng. Rất nhanh đã thu thập được xà phòng và giấy vệ sinh. Vừa định rời đi thì thấy trong giỏ rác có đặt một mảnh giấy. Cậu lập tức nhận ra mảnh giấy này không hề tầm thường. Phát hiện công thức vũ khí, trường thương, phát hiện công thức trang bị, khiên gỗ, phát hiện công thức nâng cấp, cửa cấp 2, cửa cấp 3 đã có công thức rõ ràng thì có thể chế tạo đạo cụ tại bàn làm việc. Cậu phát hiện vật liệu để chế tạo trường thương vừa hay đã đủ, dụng cụ gọt trái cây, gậy gỗ, băng keo và hộp linh kiện đều có đủ cả. Ngoài ra, khiên gỗ và cửa phòng, công thức nâng cấp cũng được viết rất rõ ràng. Để cho chắc chắn, tốt nhất là trước khi trời tối, làm ra vũ khí và cửa phòng là đáng tin cậy nhất. Trong trò chơi sinh tồn này, nâng cấp ký túc xá và cường hóa bản thân đều quan trọng như nhau. Trên đường cậu quay về ký túc xá, lại đụng phải đám người chơi lúc trước. Gió lạnh thấu xương ở tầng 1 kinh hồn, căn bản là không ra được. Cửa sổ cũng không mở ra được cái nào. Bên ngoài toàn là sương mù, chẳng nhìn thấy cái gì cả. Chẳng lẽ chúng ta thực sự phải bị nhốt ở đây 4 ngày sao? Mọi người đừng nản lòng. Cùng lắm thì chúng ta tông cửa tầng 1 ra. Mấy người đó đang nói thì liếc mắt thấy Hàn Bối Tháp đang đi tới. Trong mắt những người này cậu là một kẻ lập vi, đang ở trong tình cảnh hiểm nghèo mà không nghĩ đến chuyện lập nhóm thoát thân. Ngược lại cứ đi nhặt rác từng phòng một. Hàn Bối Tháp không muốn có bất kỳ liên quan nào đến những người này, đi thẳng về ký túc xá của mình. Người đàn ông dẫn đầu vốn đang bực bội vì bị nhốt, lập tức trút cơn giận lên Hàn Bối Tháp. Mọi người nói xem thằng này liệu có biết điều gì không? Cũng có khả năng đó. Lúc nãy tay nó đầy xì dâu lại còn cầm dụng cụ bé nhọn nữa mà. Vừa mới xử lý người khác, nó là một mối đe dọa, nên bắt nó lại để tra khảo. Mấy người càng nói càng hăng. Người đàn ông dẫn đầu càng bị khích bác đến phát hỏa, dẫn đầu đi đến trước cửa ký túc xá của Hàn Bối Tháp. Nhóc con, tao muốn nói chuyện với mày, mau cút ra đây cho lão tử. Bên trong ký túc xá, Hàn Bối Tháp đã đặt bàn làm việc ở trong phòng. Sau khi lần lượt bỏ vật liệu chế tạo vào, chỉ một lát sau, thông báo hệ thống đã hiện ra. Chế tạo thành công, nhận được vũ khí cấp 2, trường thương, sức tấn công vật lý là 12, không tệ, coi như đã có món vũ khí ra hồn. Ngay lúc này, người đàn ông ngoài cửa đã bắt đầu dùng sức đập cửa, mỗi một lần va chạm đều khiến độ bền của cửa gỗ không ngừng sụt giảm. Mau ra đây, đừng có làm con rùa rụt cổ nữa. Lão tử chỉ cần vài phút là dỡ được cái cánh cửa nát này thôi. Nhìn cánh cửa đang giảm dần độ bền, sắc mặt Hàn Bối Tháp càng lúc càng u ám. Cửa phòng ký túc xá là mạng sống của người chơi, một khi bị phá hủy thì kết cục có thể tưởng tượng được. Cậu thông qua mắt mèo xác định vị trí của người đàn ông ngoài cửa, sau đó kéo cửa phòng ra một khe hở. Mẹ kiếp, cuối cùng cũng chịu mở cửa rồi. Để xem lão tử xử mày thế nào. Người đàn ông vừa chửi rủa vừa đưa tay ra, định mở toang cửa phòng ra, nhưng chào đón hắn lại là một luồng hàn quang thấu xương ập tới. Người đàn ông căn bản không ngờ tới Hàn Bối Tháp ra tay lại tàn nhẫn đến thế, và đây mới chỉ là bắt đầu. Trong vòng ngắn ngủi vài giây, Hàn Bối Tháp lặp đi lặp lại động tác đâm và rút trường thương. Con số sát thương nằm trong khoảng 15 đến 30. Đối phương chỉ có 100 điểm sinh lực. Chỉ vài chiêu đã khiến người đàn ông hoàn toàn đăng xuất. Mấy người chơi bên cạnh sợ đến mức hồn siêu phách tán ngay lập tức. Trong thời hòa bình, việc xử lý người khác quá xa vời đối với người bình thường. Sự chấn động khi tận mắt chứng kiến đủ để khiến bọn họ hoàn toàn suy sụp. Loại bỏ mục tiêu, nhận được 5 điểm kinh nghiệm, còn thiếu 10 điểm kinh nghiệm nữa để lên cấp tiếp theo. Đây là do anh ép tôi, ai dám động vào cửa phòng của tôi sẽ liều mạng với kẻ đó. Trong lòng Hàn Bối Tháp hiểu rõ, lúc nãy nếu bản thân mình yếu đuối dù chỉ nửa phần thì người nằm trên đất sẽ là chính mình. Đây là lần đầu tiên, nhưng tuyệt đối sẽ không phải là lần cuối cùng. Trong nhóm quản vi, chuyện Hàn Bối Tháp xử lý người khác lập tức thu hút sự chú ý của các quản vi viên. Ha ha, cuối cùng cũng có người hẹo rồi. Trò chơi sinh tồn mà không có ai đăng xuất thì sao mà được. Tôi càng lúc càng đánh giá cao thí sinh Hàn Bối Tháp này rồi đấy. Đủ cô độc, đủ tàn nhẫn nha. Hy vọng cậu ta có thể đi xa hơn một chút. Kênh công cộng của người chơi cũng vì thế mà dấy lên sóng to gió lớn. Vô số người chơi nhắn tin liên tục xác nhận sự kiện xử lý người này. Lúc này có một mẩu tình báo không mấy nổi bật đã thu hút sự chú ý của Hàn Bối Tháp. Có người chơi nhắc tới, đập nát ghế gỗ có thể nhận được một đơn vị gỗ vật liệu. Thứ cậu đang thiếu nhất hiện nay chính là gỗ. Chế tạo khiên gỗ hay nâng cấp cửa phòng đều cần dùng tới. Trước đó cậu mãi vẫn chưa tìm được cách thức để có được nó. Thì ra gỗ được lấy bằng cách này, chỉ cần đập nát ghế là được. Điều này rất hợp lý. Cậu lập tức sốc lại, tinh thần chuẩn bị ra ngoài. Cậu lo lắng thực thể tươi mới sẽ thu hút zombie tới, đành kéo nó vào căn phòng chống đối diện. Sau đó cậu bắt đầu tìm kiếm gỗ. Trong một căn phòng chống tìm thấy một chiếc ghế gỗ, chất lượng khá chắc chắn. Cậu đập mấy lần mới hoàn toàn làm nó vỡ vụn ra. Phen này cuối cùng cũng có đơn vị gỗ đầu tiên rồi. Cậu lúc này mới nhận ra rằng
trên kênh công cộng cũng sẽ có những tình báo hữu ích, cần phải để ý đến cả hai nhóm chat mới được. Một phần gỗ thì chưa đủ đâu. Hàn Bối Tháp tiếp tục tìm kiếm ghế ở hành lang. Nhìn thấy cảnh này, cậu cứ như đang đóng vai kẻ phá hoại vậy. Trong quá trình đó, những người chơi khác nhìn thấy cậu đều né ra từ xa, còn có người lén dùng chức năng chụp ảnh của hệ thống, chụp lại ảnh của cậu rồi gửi lên kênh công cộng. Phen này Hàn Bối Tháp hoàn toàn nổi tiếng rồi. Cái mác kẻ xử lý người đã dán chặt lên người cậu. Tất cả mọi người đều biết vị trí ký túc xá của cậu. Chuyện này có cái lợi cũng có cái hại. Cái lợi là không ai dám tùy tiện chọc vào cậu nữa. Cái hại là dễ bị người khác đột kích nhà. Có nghĩa là cậu không thể rời ký túc xá quá xa. Mặc kệ đi, cứ phát triển theo nhịp độ của mình trước đã. Cậu tiếp tục thu thập gỗ. Ngay lúc này, trong nhóm quản vi lại tiết lộ thêm một thông tin then chốt. Hàn Bối Tháp cứ thu thập gỗ thế này cũng ngại phiền phức sao? Nếu lấy được diều cứu hỏa có ở mỗi tầng thì chỉ cần vài chiêu là bổ nát được cái ghế thôi nha. Đúng vậy, ở giai đoạn này diều cứu hỏa là công cụ tốt nhất, cũng là vũ khí tốt nhất. Dùng để tác động zombie rất hiệu quả, có thể nói là thần khí dọn dẹp ký túc xá cũng không quá lời. Hàn Bối Tháp lập tức bắt được thông tin then chốt là diều cứu hỏa. Quản vi viên không nói vị trí cụ thể, cậu nghĩ một lát liền thông suốt. Diều cứu hỏa đương nhiên là ở trong tủ cứu hỏa rồi, cho nên mới nói tầng nào cũng có. Cậu lập tức bắt đầu diễn kịch, giả vờ như đang tìm kiếm không mục đích trên hành lang. Lúc đi ngang qua tủ cứu hỏa của tầng này, giả vờ như đi lướt qua rồi nửa đường lại quay trở lại, làm ra vẻ mặt như vừa nảy ra ý hay. Mở cửa tủ cứu hỏa ra, bên trong tủ cứu hỏa nằm chỉ nhìn một chiếc diều cứu hỏa đỏ rực. Nhận được vũ khí cấp 2, diều cứu hỏa, sức tấn công vật lý 13, con người khó tránh khỏi việc có mới nới cũ. Hàn Bối Tháp cầm diều cứu hỏa vung vẩy vài cái, vung lên cảm giác đầy sức mạnh, cảm giác cầm nắm vượt xa trường thương. Đã tay thật, thử dùng cái này bổ gỗ sen sao? Cậu tìm thấy một chiếc ghế gỗ, vung diều cứu hỏa lên, cạch cạch vài tiếng đã bổ xong, hiệu suất cao gấp mấy lần so với việc đập ghế. Cậu nảy ra ý hay, nếu bổ ghế ra được gỗ thì bổ cửa gỗ chắc cũng được thôi. Cậu lập tức tìm một cánh cửa gỗ của căn phòng trống để thử nghiệm. Kết quả quả nhiên là được, cửa gỗ kiên cố hơn. Phải tốn hơn 10 phát mới bổ xong, nhưng lại trực tiếp rơi ra 5 đơn vị gỗ, thu hoạch vượt xa so với ghế. Phen này việc thu thập gỗ trở nên vô cùng đơn giản. Trò chơi này bản chất chính là một trò chơi sinh tồn để cày vật liệu. Cậu nhanh chóng tích đủ số gỗ cần thiết. Trên đường quay về ký túc xá, người chơi nhìn thấy cậu đều sợ hãi trốn vào trong phòng. Cái mác kẻ xử lý người đã hằn sâu vào lòng người rồi. Cậu cũng chẳng buồn để ý đến người khác làm gì. Sau khi về đến ký túc xá của mình liền lập tức bắt đầu chế tạo khiên gỗ. Chế tạo thành công, nhận được trang bị cấp 1, khiên gỗ, phòng thủ vật lý 8. Cuối cùng cũng đã có một bộ trang bị ra hồn rồi. Kinh nghiệm làm việc ở nhà tang lễ khiến cậu miễn nhiễm với những cảnh tượng kinh dị. Cậu tự tin rằng cho dù có đối mặt với zombie cũng có thể liều mình một phen. Ngày đầu tiên của cuộc sinh tồn trong ký túc xá, Hàn Bối Tháp đã chuẩn bị sẵn khiên gỗ, diều cứu hỏa. Việc tiếp theo cần làm chính là nâng cấp cửa phòng. Chỉ cần nắm giữ bản vẽ tương ứng là có thể kích hoạt tùy chọn nâng cấp. Khi thanh tiến độ nâng cấp chậm rãi chạy hết, thì cửa phòng cũng đã nâng cấp hoàn tất. Cửa phòng bị hư hại trước đó sau khi nâng cấp đã hồi đầy độ bền, ngoại hình trông dày dặn hơn, cảm giác an toàn tăng vọt. Cậu còn nắm giữ công thức cửa cấp 3 và vật liệu cũng đầy đủ, đáp ứng điều kiện nâng cấp cửa phòng cấp 3. Có nâng cấp không? Xác nhận nâng cấp. Thanh tiến độ nâng cấp lại bắt đầu khởi động, tốc độ chậm hơn lần trước rất nhiều. Cùng lúc đó, Tào Thanh Thanh ở phòng 838 xéo đối diện đang áp sát vào cửa. Thông qua mắt mèo để nhìn lén, cô ta có ngoại hình xuất chúng. Sau khi trò chơi bắt đầu, cứ luôn trốn ở trong phòng, tận mắt chứng kiến cửa phòng 815 nâng cấp 2 lần. Cửa của cậu ta lại nâng cấp rồi. Tào Thanh Thanh hoàn toàn động lòng rồi. Ban đêm cực kỳ nguy hiểm, cửa phòng là sự bảo đảm cốt lõi. Phòng 815 an toàn hơn nhiều so với những người khác. Cô ta hạ quyết tâm phải bám lấy cái đùi lớn này, biết rõ nhan sắc chính là con át chủ bài tốt nhất của mình. Ngay lúc này, Hàn Bối Tháp bước ra từ phòng 815. Cậu định đi đến các tầng khác để thu thập thêm vài chiếc diều cứu hỏa nữa. Thần khí tân thủ đương nhiên càng nhiều càng tốt. Cậu vừa định lên đường thì thấy cô gái ở xéo đối diện bước ra. Chào anh, tôi tên là Tào Thanh Thanh. Cũng giống như anh, tôi bị nhốt trong trò chơi này. Tôi muốn hỏi anh một chút, anh có cần đối tác hợp tác không? Hai người hợp tác dù sao cũng có ưu thế hơn một người mà phải không? Hàn Bối Tháp lập tức nảy sinh ý định hợp tác. Cậu không phải bị vẻ ngoài làm mê hoặc, mà là khi ra ngoài khám phá cần có người canh giữ ký túc xá để tránh bị người khác đột kích nhà. Vị trí của Tào Thanh Thanh lại vừa vặn phù hợp. Hợp tác thì cũng có thể cân nhắc. Thật sao? Nếu anh sẵn lòng hợp tác, hay là cứ để tôi qua ở cùng với anh luôn đi. Ký túc xá của anh tốt hơn của tôi nhiều lắm. Không phải kiểu hợp tác đó. Khi tôi ra ngoài, cô giúp tôi trông chừng cửa phòng. Có người tấn công thì lập tức nhắn tin riêng cho tôi. Làm xong tôi sẽ cho cô lợi ích. Như vậy cũng được. Cuộc hợp tác này ngay từ đầu đã có những tính toán riêng. Tào Thanh Thanh muốn mượn việc hợp tác để ôm đùi tìm đường sống. Còn thứ Hàn Bối Tháp muốn, chưa bao giờ là một người bạn đồng hành cùng sát cánh chiến đấu, mà chỉ là một chiếc máy báo động sống trực tuyến 24 giờ mà thôi. Chỉ cần có người động vào cửa phòng của cậu, cậu có thể nhận được tin nhắn ngay lập tức. Chỉ có vậy mà thôi. Ở đây giao cho cô đấy. Cô cứ ở trong phòng đừng đi đâu lung tung. Bên ngoài nguy hiểm lắm. Được, nghe lời anh vậy. Anh ra ngoài nhất định phải cẩn thận nhé. Sau đó hai người kết bạn với nhau ngay tại chỗ. Hàn Bối Tháp liền một mình xuống lầu khám phá. Lúc trước trong nhóm chat có người từng nhắc tới, tòa nhà này tổng cộng có 12 tầng. Tầng thượng có một cánh cửa không mở được, đi xuống đến tầng 1 toàn bộ đều thông suốt, nhưng cửa chính không thể ra ngoài được. Ngoài ra còn có một tầng hầm đã bị khóa kín. Hàn Bối Tháp nắm giữ một lượng lớn tình báo, nhưng cậu bị coi là kẻ xử lý người nên cũng chẳng cần phải giả làm người tốt để chia sẻ thông tin làm gì. Diều cứu hỏa trong tủ cứu hỏa ở tầng 7 vẫn còn đó. Hàn Bối Tháp tràn đầy vui sướng thu nó vào túi, tiếp tục khám phá xuống phía dưới. Diều cứu hỏa ở tầng 6 đã bị lấy mất rồi, tầng 5 thì vẫn còn. Đến tầng 4 thì tình hình có sự thay đổi, có vài người cũng đang thu thập diều cứu hỏa, rõ ràng cũng đã biết được công dụng của thần khí này. Người đàn ông dẫn đầu sau khi phát hiện ra Hàn Bối Tháp, bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng. Anh Phi, trên tay thằng này cũng có diều cứu hỏa kìa, có nên xử nó không? Phi Casa sầm mặt mày không nói lời nào. Hàn Bối Tháp không muốn đối đầu trực diện với nhóm người này, chủ động quay người xuống lầu. Thằng nhóc xử lý người mà trong nhóm nhắc tới chắc 89 phần là nó rồi.
Chúng ta cứ làm việc của chúng ta đi, tạm thời chưa cần thiết phải đối đầu trực diện với nó. Thịt cừu phải nuôi béo mới ngon. Phía bên kia, diều cứu hỏa tầng dưới đã bị vét sạch. Hàn Bối Tháp lấy được tổng cộng 2 chiếc, thu hoạch cũng coi như không tệ. Đã xuống đến tầng 1, cậu đương nhiên phải ra cửa chính xem tình hình. Cánh cổng lối ra làm bằng kim loại, trông vô cùng kiên cố, tuyệt đối không phải một chiếc diều cứu hỏa có thể phá hủy. Bên cạnh cửa còn có một thiết bị đọc thẻ, rõ ràng mở cửa cần có điều kiện tương ứng, và quản trị Vin cũng đã chú ý tới. Hàn Bối Tháp đang chằm chằm nhìn vào máy đọc thẻ, bây giờ mà muốn ra ngoài thuần túy là nằm mơ giữa ban ngày. Thẻ cửa nằm trên người Bác cốt truyện của đêm kinh hoàng, phải xử lý Bác mới có thể lấy được. Trụ vững trong tòa nhà này qua 4 ngày, được coi là cách vượt ải đơn giản nhất. Xử lý Bác lấy thẻ cửa để vượt ải, chẳng có mấy tân binh làm được, trừ khi cậu ta lấy được dụng cụ đặc biệt ẩn giấu trong tòa nhà thì may ra có khả năng. Dụng cụ đó giấu quá kỹ, phải dẫm phải phân trò mới lấy được. Hóa ra trong trò chơi này không chỉ có Bác cốt truyện, mà chìa khóa còn nằm trên người Bác. Trong tòa nhà lại còn có dụng cụ ẩn giấu, lấy được nó thì mới có hy vọng tiễn Bác để vượt ải. Phần thưởng của cách vượt ải này chắc chắn sẽ phong phú hơn, nhưng quyền quản lý nhanh chóng đánh trống lảng, không còn nhắc đến chuyện dụng cụ ẩn giấu nữa. Hàn Bối Tháp thiếu thông tin then chốt, nếu tìm từng tầng một trong 12 tầng, cơ hội quá mong manh. Còn bao lâu nữa thì trời tối? Sắp rồi, còn chưa đầy 10 phút. Rất tốt, tôi đã không đợi được nữa rồi. Muốn xem Sambi bắt đầu dọn dẹp rồi. Mới là đợt đầu tiên, Sambi còn rất yếu, cửa phòng cấp 1 là có thể chặn được, chắc là không mấy ai bay màu đâu. Hàn Bối Tháp lập tức căng thẳng thần kinh, thời gian 10 phút là quá gấp gáp. Cậu lập tức rời khỏi cửa chính, vừa đi vừa vét sạch vật tư dọc đường, vừa tính toán thời gian để quay về, thuận lợi trở lại tầng 8. Trên quãng đường này, cậu đã nhìn thấy vài cái xác vốn đã tồn tại từ trước, trong lòng cũng nảy sinh một dự đoán. Ngay lúc đó, chuông báo động bất ngờ vang lên, từ trong chiếc loa lớn truyền ra giọng nói cùng nhiệt phấn khích của một người đàn ông. Trời cuối cùng cũng tối rồi, lưu vật chủ thứ 3, bắt đầu màn trình diễn của các người đi, để ta xem hoạt tính cơ thể của các người thế nào. Cảnh báo, đêm tối sắp buông xuống, đếm ngược 10, 9, 8. Tiếng đếm ngược 10 giây như tiếng chuông đòi mạng. May mà Hàn Bối Tháp đã kịp quay về trước. Tào Thanh Thanh nhìn Hàn Bối Tháp đang lao tới, vội vàng mở cửa phòng hét lớn, trời tối rồi, cho em vào nhà anh chủ với. Không còn thời gian nữa, trốn về ký túc xá của cô đi, trụ qua đêm này đã, ngày mai tôi sẽ chia phần cho cô. Hàn Bối Tháp về đến phòng liền đóng sầm cửa lại. Tào Thanh Thanh tức giận dậm chân, cũng vội vàng đóng cửa phòng mình lại. Mà bên ngoài cửa sổ vốn hơi sáng giờ đã chìm vào bóng tối mịt mù. Trong căn phòng cuối hành lang, một cái xác nữ nằm trên vũng xi dâu, cơ thể đột nhiên co giật. Ta với những động tác vô cùng cứng nhắc, bò thẳng dậy, mà gã đàn ông bên cạnh vẫn nằm im tại chỗ. Cái mũi của nữ Sambi hít mạnh một hơi, nhanh chóng khóa chặt mục tiêu. Cuộc săn lùng của nó bắt đầu. Trong phòng 815, Hàn Bối Tháp quan sát ra ngoài qua lỗ mắt mèo. Ban đêm rốt cuộc nguy hiểm đến mức nào, cần phải tự mình kiểm chứng. Nhưng mắt mèo chỉ có thể nhìn thấy tình hình của 3 phòng đối diện. Bên ngoài đã vang lên những tiếng gầm rú liên tiếp. Rõ ràng không chỉ có một con Sambi. Hàn Bối Tháp siết chặt chiếc diều cứu hỏa trong tay, nói không căng thẳng tuyệt đối là tự lừa mình dối người. Cậu liếc nhìn nhóm người chơi, bên trong đã sớm loạn như cào cào. Xem lại nhóm quản trị, hoàn toàn là một phong cách khác. Đám quản trị Vin bệnh hoạn này ai nấy đều hăng hái, gieo họ rằng cuối cùng cũng đến phân đoạn yêu thích nhất. Đột nhiên một tràng gầm rú vang lên từ gần đó. Hàn Bối Tháp nhìn chằm chằm vào mắt mèo, thấy một con nữ Sambi đang chậm rãi tiến về phía cửa phòng cậu. Đêm đầu tiên sinh tồn trong ký túc xá cuối cùng đã đến. Hàn Bối Tháp nhìn chằm chằm vào mắt mèo, thấy một con nữ Sambi chậm rãi đi tới. Chính là cái xác nữ mà cậu nhìn thấy trong căn phòng gần đó lúc trước. Điều này cũng chứng thực dự đoán trước đó của cậu. Những cái xác rải rác trong tòa nhà đến đêm sẽ biến thành Sambi. Những cái xác đó không hề là đồ trang trí. Ngay lúc đó, con Sambi đột nhiên lao về phía phòng số 838, bắt đầu điên cuồng cào vào cửa gỗ. Từ bên trong phòng vang lên tiếng hét của Tào Thanh Thanh. Hàn Bối Tháp thở phào nhẹ nhõm, may mà Sambi không tấn công cửa phòng mình. Anh ơi, mau đến cứu em với. Sambi đang ở ngay ngoài cửa nhà em, chỉ cần anh đến cứu em, anh muốn thế nào em cũng chiều hết. Em đều biết làm cả mà. Không gấp, đợi thêm chút nữa. Cái gì mà đợi thêm chút nữa? Sambi sắp xông vào đến nơi rồi. Anh ơi, anh có dụng cụ trong tay mà. Mau đến làm anh hùng cứu mỹ nhân đi. Sau này em đều nghe theo anh hết. Hàn Bối Tháp có thể cảm nhận được sự hoảng loạn tột độ của Tào Thanh Thanh, nhưng vẫn án binh bất động. Bởi vì nhóm quản trị đã nói từ trước, đêm đầu tiên là giai đoạn thích nghi cho tân thủ. Sambi rất khó phá vỡ cửa phòng. Quả nhiên con nữ Sambi cao hơn chục cái không có kết quả. Liền quay người tiếp tục tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Hàn Bối Tháp đã nhìn thấu quy luật của Sambi, không phá được cửa sẽ đổi mục tiêu, không hề liều mạng đến cùng. Ngay lúc này, trong nhóm quản trị lại tiết lộ thông tin then chốt. Thực lực Sambi đêm đầu tiên rất yếu, chính là lúc để người chơi chủ động tấn công. Kết quả là từng người một đều cố thủ trong phòng không dám ra. Dù sao cũng là người chơi mới, nhát gan cũng là chuyện bình thường, ít nhất phải chơi qua một vòng, tư duy mới có thể chuyển biến. Người đầu tiên xử lý được Sambi có thể kích hoạt phần thưởng chiến công đầu, chắc chắn rơi ra một thẻ kỹ năng, một điểm thuộc tính cộng thêm một món đồ. Đây quả là một gói quà lớn, chỉ xem ai gan dạ hơn thôi. Đây không tất sát chắc chắn không được, ít nhất phải có một món dụng cụ đặc biệt, đập nát sọ Sambi là có thể tiễn nó đi. Hàn Bối Tháp lập tức dao động, trong lòng bắt đầu đấu tranh tư tưởng. Đây dù sao cũng không phải trò chơi, sơ suất một chút là bay màu như chơi. Nhưng Sambi đêm đầu tiên mà không dám liều, từ đêm mai độ khó sẽ chỉ có tăng lên vùn vụt. Giờ không liều thì đợi đến khi nào? Chỉ cần đập nát đầu là được. Làm thôi, cậu lặng lẽ bước ra khỏi cửa phòng, rồi mò theo hướng con nữ Sambi vừa rời đi. 10 mét, 7 mét, ngay khi cậu áp sát đến khoảng cách 5 mét, con nữ Sambi đột một quay ngoắt lại, cầm dù lao thẳng tới. Hàn Bối Tháp lập tức dương mắt quan sát.
Cách tấn công của nữ zombie rất đơn giản thô bạo, chỉ biết lao thẳng về phía trước. Hàn Bối Tháp cũng chẳng có chiêu trò gì, hoàn toàn dựa vào bản năng để đối phó. Kết quả là zombie không vô được cậu cũng chưa đánh trúng được zombie. Cứ thế rằng cô ở một khoảng cách an toàn. Tào Thanh Thanh ở phòng 838 nhìn Hàn Bối Tháp đuổi theo, trong lòng đầy khó hiểu. Lúc mình cầu cứu thì cậu ta không ra tay, zombie đi rồi thì lại tự đi liều mạng. Tên này đầu óc có vấn đề à? Trận chiến ngoài hành lang vẫn đang tiếp tục, mà nhóm quản trị đã mở chế độ xem kịch. Xem kìa, Hàn Bối Tháp ở tầng 8 đang vờn nhau với zombie. Tầng 4 gã tên Fika cũng hành động rồi. Gã đó cũng là một kẻ tàn nhẫn đấy. Để xem hai người bọn họ ai nhanh hơn. Tôi đánh giá cao Fika hơn. Gã này trước khi tham gia trò chơi đã từng tiễn người khác rồi. Cơ bản là không có thuốc chữa. Hàn Bối Tháp đang chiến đấu chợt thót tim một cái. Tên Fika đó không có khả năng xem trộm nhóm quản trị, hoàn toàn dựa vào phán đoán của bản thân. Hành động rõ ràng quyết liệt hơn mình nhiều. Phần thưởng chiến công đầu tuyệt đối không thể bị cướp mất. Tệ hơn nữa là ở lối cầu thang đối diện lại có một con nam zombie đang đi lên. Đối phó một con đã vất vả rồi, bị hai con kẹp đánh chắc chắn sẽ nguy hiểm hơn. Hàn Bối Tháp liều mạng vung diều, né tránh cú vô của nữ zombie rồi vòng ra sau lưng nhờ vào tốc độ vượt xa zombie, dùng hết sức vung mặt lưng của diều cứu hỏa đập mạnh vào gáy con nữ zombie. Một tiếng binh trầm đục vang lên, sọ zombie trực tiếp bị đập vỡ, ngã gục xuống đất co giật. Hàn Bối Tháp lập tức lao tới bồi thêm nhát nữa, bổ thẳng vào sọ. Xử lý mục tiêu, nhận 10 điểm kinh nghiệm, cấp độ tăng lên cấp 2, nhận được tăng trưởng thuộc tính, mở khóa ông kỹ năng. Từ trên người zombie bay ra 3 món đồ phát sáng. Mắt Hàn Bối Tháp sáng rực, với tốc độ tay nhanh nhất, cậu nhét tất cả vào ba lô nguyên tử, nhận được thẻ kỹ năng cấp 1, tam liên kích, nhận được đèn tin tia cực tím, nhận được kẹo thuộc tính. Chưa kịp vui mừng, con nam zombie bên cạnh đã lao tới. Cậu nén ý định chiến đấu tiếp xuống, dù sao phần thưởng chiến công đầu đã vào tay, không cần thiết phải mạo hiểm thêm, vẫn nên quay về nghiên cứu phần thưởng vừa nhận được thì hơn. Cậu chạy nhanh về phòng 815, con nam zombie đuổi đến cửa, điên cuồng cào cấu và va đập, nhưng độ bền của cửa cấp 3 vượt xa cửa cấp 1, cơ bản không thể phá vỡ. Hàn Bối Tháp phớt lờ động tĩnh bên ngoài, tập trung nghiên cứu thu hoạch, tinh thần, mẫn tiệp của cậu và thể chất đều tăng thêm 1 điểm, sức mạnh tăng thêm 2 điểm, lý trí, khí lực và giới hạn sinh mệnh đều tăng thêm 5 điểm. Hàn Bối Tháp có thể cảm nhận rõ ràng cơ thể tràn đầy sức mạnh. Sau đó cậu bày 3 món phần thưởng lên bàn để kiểm tra từng món. Thẻ kỹ năng cấp 1, tam liên kích, trong thời gian ngắn liên tiếp tung ra 3 đòn tấn công cận chiến. Đòn tấn công thứ 3 chắc chắn bạo kích, tiêu hao 5 điểm khí lực, thời gian hồi chiêu 30 giây. Ông kỹ năng vừa mở khóa khi lên cấp, vừa hay có thể trang bị thẻ kỹ năng này. Hàn Bối Tháp nhấn trang bị, thẻ kỹ năng lập tức xuất hiện trong ông kỹ năng. Khoảnh khắc cầm lấy diều cứu hỏa, cậu liền nắm rõ cách tung chiêu, như thể đã luyện tập qua hàng nghìn lần. Cậu kìm nén ý định thử kỹ năng, cầm đèn tin tia cực tím lên xem thuộc tính. Đèn tin tia cực tím, dụng cụ không cấp bậc, thuộc tính điện. Hiệu quả anh, chiếu sáng bình thường. Hiệu quả B, chiếu sáng tia cực tím cường độ mạnh, gần bằng ánh sáng mặt trời tự nhiên, duy trì trong 5 giây, hồi chiêu 2 phút, điện lượng 100%. Zombie ngủ ngày ra đêm, chắc chắn sợ ánh nắng. Chiếc đèn tin này không nghi ngờ gì là món đồ lợi hại để đối phó zombie. Hiệu quả cụ thể thế nào còn phải thử mới biết. Cậu tiếp tục cầm viên kẹo thuộc tính lên, thông tin vật phẩm lập tức hiện ra. Kẹo thuộc tính, sau khi ăn hết hoàn toàn, sẽ nhận được 1 điểm thuộc tính tự do. Dù chỉ có 1 điểm thuộc tính, nhưng tích tiểu thành đại cũng có tác dụng rất lớn. Hàn Bối Tháp lập tức ném kẹo vào miệng nuốt chửng. Trên bảng thông tin của cậu xuất hiện thêm 1 điểm thuộc tính chưa phân phối. 4 hạng thuộc tính cơ bản đều có tác dụng riêng. Tinh thần ảnh hưởng đến giới hạn lý trí, sức mạnh ảnh hưởng đến sát thương vật lý, mẫn tiệp ảnh hưởng đến tốc độ, né tránh và bạo kích, thể chất ảnh hưởng đến phòng ngự và lượng máu. Giai đoạn này sát thương vật lý là thực tế nhất. Cậu liền cộng điểm thuộc tính vào sức mạnh. Khoảnh khắc thuộc tính có hiệu lực, một luồng khí nóng chạy khắp cơ thể, cảm giác sức mạnh tăng lên rõ rệt. Xử lý con zombie này thật quá hời. Lên cấp, kỹ năng mới, dụng cụ mới đều có đủ. Thực lực trực tiếp bỏ xa người chơi bình thường một đoạn dài. Hàn Bối Tháp thậm chí bắt đầu yêu thích trò chơi này. Nó thú vị hơn nhiều so với cuộc sống tẻ nhạt như mặt hồ phẳng lặng trước đây. Ngay lúc này, trong nhóm người chơi rộ lên một sự náo động. Hóa ra là Fika cũng đã xử lý được một con zombie. Hàn Bối Tháp nằm mơ cũng không ngờ tới, Fika vậy mà cũng đơn thương độc mã xử lý được zombie. Phải biết rằng cậu dựa vào việc xem trộm nhóm quản trị mới có được thông tin nội bộ, còn Fika chẳng có tình báo gì cả. Đối thủ này khó nhằn hơn cậu tưởng tượng nhiều. Một lúc sau, đàn em của hắn đã gửi ảnh chụp cái xác zombie lên kênh chat chung. Chiến công đầu thì tính là cái đinh gì, nhìn xem Fika của tôi vừa tự tay xử lý zombie đây này. Đi theo Fika chắc chắn không sai đâu. Mấy em gái muốn ôm đùi thì phải nhanh chân lên. Fika tuy cũng xử lý được zombie, nhưng thời gian ra tay chậm hơn cậu 3 phút. Phần thưởng chiến công đầu đã sớm rơi vào tay cậu. Con zombie ngoài cửa vẫn đang điên cuồng cào cửa. Hàn Bối Tháp lập tức đưa ra quyết định, đêm nay không thể cứ mãi giúp trong nhà. Hiện tại zombie còn yếu, chính là cơ hội tốt để cày cấp nâng cao thực lực. Cậu xốc lại tinh thần đi đến trước cửa, bất ngờ mở cửa đẩy mạnh ra ngoài. Con zombie không kịp đề phòng bị cánh cửa hất văng ra. Hàn Bối Tháp lập tức bật đèn tin, mở chế độ tia cực tím. Quả nhiên vỏ quýt dày có móng tay nhọn, da của zombie lập tức bốc khói trắng. Hàn Bối Tháp nhân cơ hội xông lên vung dìu, lần này trực tiếp đánh ngã zombie xuống đất. Tiếp đó bồi thêm liên tiếp mấy nhát, trực tiếp đập nát sọ của con zombie đó. Xử lý mục tiêu, nhận 10 điểm kinh nghiệm. Lần này không rơi ra dụng cụ, chỉ tìm thấy một thanh sâu câu lơ trong túi áo. Sử dụng có thể khôi phục một lượng nhỏ lý trí, khí lực và độ no. Cậu vừa hay đang đói, ăn vài miếng là sạch bách. Sau đó cậu đi về phía phòng 838. Tào Thanh Thanh ở trong phòng luôn quan sát qua mắt mèo.
tận mắt thấy Hàn Bối Tháp liên tiếp xử lý hai con zombie, lại đang đi về phía bên mình. Tim cô ta lập tức nhảy lên tận cổ họng. Mở cửa đi, anh định làm gì vậy? Chúng ta là quan hệ hợp tác, tổng không thể để cô hy sinh đơn phương được. Cho cô chút lợi lộc này. Tào Thanh Thanh tuy sợ hãi, nhưng cô ta không dám không mở cửa. Đối phương hoàn toàn có khả năng phá cửa xông vào. Do dự một lúc, cô ta vẫn hé mở một khe cửa. Cái này cho cô phòng thân. Tiếp tục ở trong phòng trong nhà giúp tôi. Có ai động vào cửa phòng tôi, lập tức nhắn tin riêng báo cho tôi biết. Cái gọi là lợi lộc, hóa ra lại là chiếc diều cứu hỏa đã từng xử lý zombie này. Trong lòng Tào Thanh Thanh tuy có chút chê bai, nhưng vẫn đưa tay nhận lấy. Đã tối rồi mà anh còn định ra ngoài sao? Ngày đầu tiên của trò chơi rất quan trọng. Hàn Bối Tháp không nói nhảm nữa, trước tiên về phòng mình sửa lại cửa. Cuộc tấn công của zombie vừa rồi làm cửa phòng mất 10 điểm độ bền, dùng gỗ là có thể sửa lại như mới. Sửa xong cửa phòng, Hàn Bối Tháp mới bắt đầu xuất phát. Vừa đi ra chưa được bao xa, cửa phòng đối diện đột nhiên bị tung ra, một con zombie đang bốc hỏa lao thẳng ra ngoài. Sự va chạm xảy ra quá bất ngờ, Hàn Bối Tháp giật cả mình, chỉ số lý trí sụt giảm nhẹ. Cậu lập tức bật đèn pin tia cực tím, ép con zombie phải liên tục lùi lại. Máu nóng bốc lên đầu, cậu quyết định thử kỹ năng tam liên kích vừa nhận được. Ý nghĩ vừa động, chiếc diều cứu hỏa nhắm thẳng đầu con zombie mà đập tới. Một phát, hai phát, ba phát, đòn cuối cùng kích hoạt bạo kích, trực tiếp gây ra 45 điểm sát thương cực cao. Tam liên kích thắng ở tốc độ nhanh, trong thời gian ngắn đánh 3 phát liên tục. Có thể trực tiếp tiễn một con zombie cấp 6, nhưng thời gian hồi chiêu 30 giây cũng không phải ngắn. Phải cố gắng tránh tình trạng một đầu với nhiều đứa. Trong tình huống một đối một, mình có thể bán hành cho tất cả zombie đêm nay. Cậu theo thói quen lục soát cái xác, lần này từ trên người zombie tìm thấy một tờ giấy. Trên đó ghi chép 3 công thức hoàn toàn mới. Phát hiện công thức dụng cụ, cơ tay cùng loạn, công thức trang bị, giáp ngoài nhím biển, công thức nâng cấp, ký túc xá cấp 2, cơ tay cùng loạn cần lưỡi cưa làm nguyên liệu. Bây giờ vẫn chưa có, giáp nhím biển thì cần đinh sắt. Lúc trước cũng đã dùng hết rồi, nâng cấp ký túc xá cấp 2 cần đá. Hiện tại cũng chưa có trong đêm kinh hoàng này. Chỉ là vòng đầu của trò chơi tuyệt đối không phải là kết thúc. Ký túc xá được nâng cấp trong vòng này, biết đâu có thể giữ lại cho vòng sau. Chế độ phân phòng miễn phí này cũng không tệ. Cậu đã có mục tiêu thu thập rõ ràng, lên đường tiến về khu vực chứa than đá. Zombie xuất hiện khắp nơi, tuyệt đại đa số người chơi đều trốn trong phòng không dám ra. Ngoài hành lang chỉ có Hàn Bối Tháp đang lục lọi khắp nơi. Cậu nhanh chóng tìm được một đống nguyên liệu nâng cấp, lại từ trong ngăn kéo tìm thấy một chai nước sạch. Cậu uống một hơi nửa chai, cảm giác nóng này khắp người dịu đi không ít. Sau đó tiếp tục thăm dò phía trước, vừa hay chạm mặt một con zombie từ trên lầu đi xuống. Hàn Bối Tháp vẫn dùng cách đánh cũ, dùng đèn pin tia cực tím làm zombie lóa mắt, rồi nhắm vào đầu mà dốc toàn lực tấn công. Cả quá trình vô cùng thuần thục, mà lượng kinh nghiệm nhận được vừa hay giúp cậu lên một cấp. Tuyệt đại đa số người chơi vẫn đang ở cấp 1, cậu đã lên đến cấp 3. Lần lên cấp này không mở khóa ông kỹ năng, vẫn chỉ có duy nhất một ông, chỉ trang bị được một kỹ năng thì vẫn còn nghèo nàn quá. Nếu có 2-3 kỹ năng thì có thể phối hợp rồi. Và xét lên cấp của Hàn Bối Tháp đã gây chấn động trong kênh chat chung. Kênh chat sẽ hiển thị tên và cấp độ của người chơi. Cấp 3 trở thành sự tồn tại nổi bật nhất toàn kênh. Bám sát phía sau chỉ có 2 người chơi cấp 2. Một trong số đó chính là Fika. Cái quái gì vậy? Hàn Bối Tháp này đã cấp 3 rồi sao? Cậu ta lên cấp bằng cách nào thế? Cậu ta từng tiễn người rồi, chắc chắn còn xử lý không ít zombie nữa mới có thể lên cấp nhanh như vậy. Đại lão ơi, cho em theo với, em muốn đi theo anh. Hàn Bối Tháp nhận được không ít tin nhắn riêng, đa phần là nội dung lấy lòng, thậm chí có người chơi nữ gửi những tấm ảnh hở hang, muốn dùng đó để đổi lấy sự che chở. Cậu hoàn toàn không mảy may quan tâm, tiếp tục cuộc thăm dò của mình. Tình hình ở tầng 7 nghiêm trọng hơn tầng 8 nhiều. Sự xuất hiện của cậu lập tức thu hút sự chú ý của zombie. Cậu không muốn đấu với cả đám, quyết định đánh nhanh thắng nhanh, vẫn là đèn pin phối hợp với diều cứu hỏa, giải quyết con zombie đầu tiên một cách gọn gàng. Từ xa, một con zombie thò chân khác đang khập khiễng chạy về phía cậu. Hàn Bối Tháp dứt khoát đứng tại chỗ, ung dung chờ đợi. Ngay lúc đó, từ phía lối cầu thang đằng xa vang lên tiếng ồn ào. 7 người rầm rộ đi lên. Kẻ dẫn đầu chính là Fika. Nhóm người này vừa lên lầu đã nhận ra ngay người đàn ông đứng đầu bảng cấp độ này lại là tên danh đó, lại là gã đó. Hàn Bối Tháp, người có thứ hạng cao nhất, sắc mặt trầm xuống, ánh mắt nham hiểm chằm chằm nhìn Hàn Bối Tháp đang thọt chân. Zombie đã áp sát. Hàn Bối Tháp linh hoạt vòng ra sau lưng zombie, nhắm thẳng vào gáy trực tiếp tung ra tam liên kích. Binh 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 3 phát, tiễn con zombie nằm sàn một cách dứt khoát. Fika cũng đã thăng lên cấp 2. Mở khóa được ông kỹ năng, nhưng vẫn chưa tìm thấy thẻ kỹ năng nào. Vừa rồi, tốc độ tấn công của Hàn Bối Tháp nhanh đến khó tin. Rõ ràng là hiệu ứng của kỹ năng. Hàn Bối Tháp đã chú ý đến nhóm của Fika. Cậu thản nhiên cúi người lục soát 2 con zombie, không hề tỏ ra nao núng. Ánh mắt Fika khẽ động, cất bước đi về phía cậu. Mấy đứa, đi hội kiến cậu ta chút nào. Nhóm 7 người đi theo Fika áp sát. Trên tay ai nấy đều cầm dụng cụ, tệ nhất cũng là một cây gậy gỗ. Hàn Bối Tháp, người đứng đầu bảng cấp độ, lập tức rơi vào tình thế đối đầu sinh tử 1 chọi 7. Nhóm Fika vây khốn Hàn Bối Tháp ngoài hành lang. Cục diện căng như dây đàn, nhưng Hàn Bối Tháp lại ung dung điềm tĩnh. Ưu thế về cấp độ cho cậu sự tự tin để có thể rút lui an toàn. Các anh có va xét gì không? Không có gì, chỉ là qua đây muốn kết bạn với cậu thôi. Vây chặt thế này, em là không đơn giản chỉ là kết bạn đâu nhỉ? Đám đàn em không hiểu chuyện, tất cả lùi lại hết đi, để tôi nói chuyện riêng với đại lão họ Hàn chút. Đám đàn em nghe lệnh liền tản ra một bên. Bầu không khí dương cung bạt kiếm nhờ đó cũng dịu xuống. Fika lại xã giao thêm vài câu, cuối cùng mới hỏi vào vấn đề then chốt. Tôi thấy hiệu ứng kỹ năng cậu vừa dùng thực sự không tồi. Có thể nói xem kỹ năng đó kiếm ở đâu không? Chúng ta kết bạn rồi chia sẻ thông tin cho nhau. Cậu giúp tôi, sau này tôi chắc chắn sẽ giúp cậu. Hàn Bối Tháp suy nghĩ một lát. Thông tin về thẻ kỹ năng dù sao sớm muộn gì mọi người cũng biết, vừa hay dùng để đối phó với tên xúc Easy trước mắt. Là thẻ kỹ năng, tôi xử lý thay ma rồi nhặt được đấy. Thứ này sớm muộn gì ai cũng sẽ có thôi, chỉ là tôi lấy được trước mà thôi.
Ồ, thì ra là thế. Câu hỏi đã được trả lời xong, Hàn Bối Tháp thuận thế cáo từ đối phương, vừa lùi lại, vừa kéo giãn khoảng cách. Đám người Phi Ca không dám hành động thiếu suy nghĩ, cứ thế nhìn cậu rời đi. Hàn Bối Tháp men theo cầu thang xuống dưới thám hiểm, nhanh chóng biến mất sau góc ngoặt. Phi Ca lập tức gọi một tên đàn em đến bên cạnh, nói khẽ ra lệnh cho hắn tới tầng 8 tìm chỗ ẩn nấp, giám sát phòng 815 trong thời gian dài. Cậu hãy giám sát kỹ mọi cử động của hắn. Khi thời cơ chín muồi, chúng ta sẽ xử lý hắn một mẻ luôn. Trong lòng Phi Ca hiểu rất rõ, trong trò chơi sinh tồn này, giữa các người chơi chắc chắn sẽ có sự đối kháng. Người cần đoàn kết thì phải đoàn kết, người cần loại bỏ thì tuyệt đối không thể giữ lại, mà Hàn Bối Tháp chính là loại người cần phải loại bỏ đó. Ở phía bên kia, Hàn Bối Tháp đã lùng sục một vòng ở tầng dưới, lại liên tiếp tiễn đi 2 con thây ma, cấp độ thuận lợi thăng lên cấp 4, hơn nữa còn nhặt được một mảnh lưỡi cưa, chính là nguyên liệu cốt lõi để chế tạo cơ tay cùng nhân. Tốt lắm, phen này có thể làm cơ tay cùng nhân rồi. Quay lại trước bàn làm việc trong phòng 815, Hàn Bối Tháp lấy tất cả nguyên liệu đã thu gom được ra, dựa theo công thức đúc ra 2 món trang bị hoàn toàn mới. Trang bị dã ngoại nhím cấp 2 đặc biệt, tỷ lệ tấn công 5 điểm, phòng thủ 10 điểm, còn kèm theo 1% đỡ đòn, cơ tay cuồng nhân, lực tấn công vật lý 16 điểm, sức công phá cực lớn. Hàn Bối Tháp múa thử vài cái, nhanh chóng thích nghi với cảm giác cầm tay. Cậu vừa chuẩn bị ra ngoài thám hiểm tiếp, ngoài cửa sổ hắt vào ánh sáng yếu ớt, báo hiệu ban ngày đã đến. Cùng lúc đó, loa phóng thanh ở hành lang lại vang lên. Cuộc thí nghiệm lần này kết thúc. Vấn đề của thây ma rất nhiều, còn lâu mới đạt được kỳ vọng của tôi, vẫn phải tiếp tục tối ưu hóa. Sự ra đi không phải là điểm kết thúc, mà là khởi đầu, tiến thẳng vào nơi hiểm nghèo mới có thể đạt được vĩnh hằng. Người đàn ông trong loa cảm giác tinh thần không được bình thường. Hàn Bối Tháp lập tức đưa ra suy đoán, người đàn ông này rất có thể chính là trùng cuối của trò chơi sinh tồn kinh hoàng. Sau khi trời sáng, nhóm chat công khai hoàn toàn bùng nổ, trò chơi tiến hành đến hiện tại. Người chơi đại khái được chia thành 3 loại, một loại là Hàn Bối Tháp, và loại như Phi Ca, kiểu tích cực tham gia, nhanh chóng chấp nhận thực tế. Một loại là kiểu nỗ lực thoát thân, một lòng chỉ muốn trốn ra ngoài. Còn một loại là kiểu đóng cửa không ra, quan sát sự thay đổi. Mà những cuộc trò chuyện phiếm trong nhóm quản trị đều được Hàn Bối Tháp nhìn thấy hết. Đây là đặc quyền riêng biệt của cậu. Đám người này còn muốn trốn ra ngoài sao? Cửa cũng không có, người mới ngây thơ là chuyện bình thường. Như Hàn Bối Tháp vừa vào đã nhập cuộc ngay, mới là kẻ dị biệt. Mong chờ biểu hiện hôm nay của cậu ta. Hôm nay Đại Lộ Lị sẽ mở khóa phòng thư viện mới ở tầng 1-5, phòng quần áo ở tầng 3, nhà xác ở tầng hầm 1, còn có tủ quần áo ở tầng 13. Những mật thất phía sau đều là những nơi béo bở. Trọng điểm là ban ngày thây ma sẽ rơi vào trạng thái ngủ say, có thể dễ dàng loại bỏ chúng. Đến hôm nay mà vẫn chỉ biết trốn trong ký túc xá, thì khả năng sống sót đến ngày cuối cùng là cực thấp. Cuộc tán gẫu vu vơ của các quản trị viên đã được Hàn Bối Tháp bắt chọn những thông tin then chốt. Cậu cũng lập tức có mục tiêu thám hiểm rõ ràng. Xem ra trò chơi mỗi ngày đều có thay đổi mới. Mấy nơi mà nhóm quản trị nhắc tới, hôm nay nhất định phải đi một chuyến. Sau khi Hàn Bối Tháp ra ngoài, việc đầu tiên là đến phòng 838 ở góc chéo đối diện, dùng tin nhắn riêng thông báo Tào Thanh Thanh mở cửa. Hai người hợp tác đến nay đã có sự tin tưởng cơ bản. Bản vẽ này cô xem đi. Tôi đưa cho cô nguyên liệu tương ứng để nâng cấp cửa phòng lên cấp 2. Xem xong nhớ trả lại cho tôi. Hôm nay cứ như cũ giúp tôi để mắc ký túc xá. Có tình hình gì thì lập tức nhắn tin riêng cho tôi. Nếu cô muốn thám hiểm thì chỉ được hoạt động ở tầng này thôi, không được lên súng lâu, hiểu chưa? Hai người chỉ là quan hệ hợp tác, lợi ích đáng cho thì phải cho thỏa đáng. Nếu không có lợi lộc gì, chẳng ai lại đi trong nhà không công cho cậu cả. Thì ra cửa phòng nâng cấp như thế này, thật vi diệu. Tôi ra ngoài làm việc đây. Cô tranh thủ thời gian này nâng cấp cửa phòng đi, có thể giúp ký túc xá an toàn hơn. Anh lại vội vàng thế, không thể ở lại thêm một lát sao? Tào Thanh Thanh bỗng nhiên giơ tay đặt lên vai của Hàn Bối Tháp. Rõ ràng là người đàn bà này muốn thêm lợi ích. Hàn Bối Tháp thản nhiên né tránh móng vuốt của cô ta. Cho cô như vậy là đủ rồi. Đợi lần này tôi về, nếu cô biểu hiện tốt, tôi sẽ chia thêm hoa hồng cho cô. Nói xong Hàn Bối Tháp liền rời đi. Tào Thanh Thanh lập tức sụ mặt xuống. Cô ta cũng thắc mắc, dựa vào nhan sắc của mình sao lại không quyến rũ được đối phương. Hàn Bối Tháp rời khỏi tầng 8 xuống đến tầng 7, bắt gặp hai người đang cầm ghế đứng trước cửa một căn phòng, do dự không quyết. Rõ ràng là trong phòng có thứ gì đó. Bên trong có gì vậy? Hai người kia giật nảy mình, thấy Hàn Bối Tháp một tay cầm cơ tay cùng nhân, một tay cầm khiên, vẻ ngoài còn đầy đinh nhọn dã ngoại. Sợ tới mức quay đầu bỏ chạy, Hàn Bối Tháp cũng chẳng thèm để ý, một mình đi tới cửa phòng xem xét. Chỉ thấy trong góc phòng có một thân xác đang cuộn tròn, nhìn kỹ thì đúng là một con thây ma đang ngủ say. Đây chính là thiết lập mà nhóm quản trị đã nhắc tới. Ban ngày thây ma sẽ thu mình ngủ say trong góc tối, hoàn toàn là cá nằm trên thớt. Hai người lúc nãy rõ ràng là muốn ra tay nhưng không đủ can đảm. Hàn Bối Tháp đã hốt được món hời này, ngồi xuống cầm lấy cơ tay, rắc vài cái là xử lý xong xuôi. Tiến đi mục tiêu nhận được 5 điểm kinh nghiệm. Cách cấp tiếp theo còn cần 75 điểm kinh nghiệm. Bình thường xử lý thây ma được 10 điểm kinh nghiệm. Loại bỏ kẻ đang ngủ mà bị giảm một nửa thì keo kiệt quá. Nhưng cách này thì không có rủi ro. Hàn Bối Tháp tiện tay lục soát thây ma và căn phòng, tìm thấy một túi bánh quy nhỏ và ăn luôn tại chỗ. Khôi phục được 8 điểm no bụng và 7 điểm thể lực. Hàn Bối Tháp tiếp tục xuống lầu, đến tầng 5. Tầng này đã có không ít người chơi hoạt động. Trải qua đêm đầu tiên, số người chơi dám ra ngoài rõ ràng đã nhiều hơn. Mau nhìn xem, cửa bên này đã được giải phong rồi. Phía trước là phòng thư viện. Những người chơi xung quanh lập tức qua tới như ong vỡ tổ, vì phòng thư viện đã có người tìm thấy trước. Hàn Bối Tháp đi theo qua đó trái lại sẽ không gây chú ý, càng có thể che giấu bí mật mình xen trộm nhóm quản trị. Nơi này trước đó luôn bị phong tỏa, hôm nay mới vừa mở ra, bên trong ồn ào toàn là người. Có người chơi thấy Hàn Bối Tháp đi vào, tức khắc kinh hãi biến sắc, cái quái gì thế? Tên này là sao đây? Trên người hắn lấy đâu ra nhiều trang bị như vậy? Phòng thư viện lập tức im phăng phắc, mọi người đa số đều không có trang bị phòng thân gia hồn, ngược lại Hàn Bối Tháp đã được vũ trang đầy đủ. Sự chênh lệch về thực lực đã quá rõ ràng.
Dáng vẻ vũ trang tận răng của Hàn Bối Thác đã tạo nên sự tương phản rõ rệt với những người chơi xung quanh. Cậu rõ ràng chỉ có một mình, nhưng lại trở thành phe thế mạnh. Đừng sợ, mọi người không thù không oán. Nước sông không phạm nước giếng thì sẽ bình an vô sự. Vật tư ở đây ai nấy tự tìm. Ai đến trước lấy trước, không vấn đề gì chứ. Được, cứ theo lời anh nói. Ai tìm thấy đồ thì là của người đó. Mọi người đều là người văn minh, mọi việc đều có thể thương lượng. Vài lời nói đã làm dịu đi bầu không khí căng thẳng. Mọi người tản ra tự mình tìm kiếm. Trong phòng thư viện nhiều nhất đương nhiên là sách. Ba mặt tường dựng những giá sách lớn có nắp kính, chia thành ba loại là kiến trúc, thủ công và huyền học. Mỗi phân loại chỉ được mượn một cuốn. Có người chơi nhập số phòng và tên trò chơi. Giá sách lập tức nhả ra một cuốn sách, mở ra xem, chữ viết phía trước bị mờ, chỉ có trang cuối cùng ghi chép công thức nâng cấp cửa cấp 2. Người chơi tại chỗ nhanh chóng nắm rõ quy tắc, tự giác xếp hàng nhận sách. Ánh mắt của Hàn Bối Thác bị giá sách huyền học thu hút. Cậu xếp hàng lấy sách như bình thường, mở ra thì phát hiện một trang có vết đỏ, nội dung đặc biệt có hình vẽ, phát hiện huyết luyện phù đến tịch tà đã mở khóa. Hồ sơ phù lục mở khóa chức năng vẽ bùa, thì ra là phù lục. Hàn Bối Thác nghiên cứu ngay tại chỗ, vẽ huyết luyện phù cần tiêu hao si dâu của bản thân. Có thể vẽ ở bất cứ đâu, có tác dụng chế ngự đối với những sinh vật tà ác như thây ma. Vẽ bùa cũng giống như chế tạo vật phẩm, có độ thuần thục. Độ thuần thục càng cao thì tỷ lệ thành công càng lớn. Các anh đều lấy được gì ở đây thế? Phù lục giáo huấn luyện phù. Tịch tà, bên này cũng vậy. Xem ra thứ mà mọi người lấy được đều là cùng một loại phù lục, không cần thiết phải trao đổi với nhau. Hàn Bối Thác lại tới 2 giá sách khác để lấy sách. Ở loại thủ công lấy được công thức mũ bảo hiểm đầu hộp cấp 2, loại kiến trúc lấy được công thức ký túc xá cấp 3. Ngay lúc đó, có người chơi điên cùng tấn công giá sách muốn dùng vũ lực lấy sách. Kết quả điểm công phá toàn là không. Hàn Bối Thác cũng dùng diều cứu hỏa gõ 2 cái. Thứ tương tự dùng tối không gian để thu nạp cũng bị từ chối. Rõ ràng là chỉ có thể theo quy tắc mỗi người lấy một cuốn. Người chơi lấy được công thức, có người thì trao đổi với nhau, có người thì đăng lên kênh thế giới. Hàn Bối Thác còn có mục tiêu phải đi, nên trực tiếp rời khỏi phòng thư viện. Vừa đi được vài bước, cái cậu béo kia đã đuổi theo. Đại lão xin dừng bước. Em tên là Bạch Tiểu Bàn, anh chính là người đứng hạng nhất, người chơi cấp 4 duy nhất toàn máy chủ Hàn Bối Thác phải không? Ừ, là tôi. Tôi đang vội, có gì thì nói thẳng đi. Em muốn xin anh cho em đi theo thám hiểm cùng. Em làm đàn em cho anh, mọi việc đều nghe theo anh hết. Nhà em mở chuỗi nhà hàng đấy. Sau khi ra ngoài biếu anh vài triệu cũng không thành vấn đề. Bây giờ có thể viết giấy nợ ngay. Bây giờ tiền bạc còn không bằng giấy vụn. Hàn Bối Thác lời nghe cậu ta nói tiếp. Bạch Tiểu Bàn bị bỏ lại tại chỗ, lầm bầm vài câu đầy vẻ ghen tị, cũng không dám đuổi theo nữa. Nhanh chóng, Hàn Bối Thác đi một mạch xuống tầng 3, nhóm quản trị. Đã từng nhắc tới ở đây có phòng y tế là điểm vật tư mấu chốt. Cậu đến nay vẫn chưa tìm thấy bất kỳ loại thuốc nào, nhưng đến nơi mới phát hiện, hành lang xuất hiện một đoạn đứt gãy sụt lún lớn. Các người chơi tụ tập bên cạnh căn bản không qua được. Rõ ràng đối diện chính là phòng y tế rồi. Người chơi mồm năm miệng mười bàn bạc cách thức. Có người đề nghị dùng dây thừng đu qua, có người nói xé quần áo nối lại với nhau, nhưng chẳng ai có phương án khả thi nào. Cũng giống như khi thấy trang bị của Hàn Bối Thác, tất cả đều giận nảy mình. Tôi không có ý xấu gì đâu, mọi người yên tâm. Cậu đi đến mép đoạn đứt gãy nhìn xuống dưới, tầng 2 đầy đống đổ nát và thép thanh, còn có một thi thể nam giới bị thép đâm xuyên. Rõ ràng là không thể đi vòng từ tầng dưới lên được. Hàn Bối Thác vận động đôi chân tại chỗ. Muốn thử sức, tôi khuyên anh đừng làm bừa. Đoạn đứt gãy này hơn 7 mét đấy. Tôi là sinh viên trường thể dục đây, thành tích tốt nhất mới được hơn 5 mét thôi. Trên nhà còn hạn chế sức bật nữa, nhảy 7 mét căn bản là mơ mộng hão huyền. Hàn Bối Thác phớt lờ lời can ngăn của cậu sinh viên thể dục. Cậu là người chơi cấp 4, các thuộc tính vượt xa người thường, cảm thấy sức bật của mình đủ để liều một phen. Lúc bật nhảy phải đạp thật nhanh, khi tiếp đất thì thực hiện chuỗi động tác lăn người. Hàn Bối Thác thầm ghi nhớ chỉ dẫn của sinh viên thể dục kia. Cậu hạ thấp thân người tạo tư thế xuất phát, như một con báo săn đang rình rập. Giây tiếp theo đột ngột lao ra, lao đến mép đoạn đứt gãy rồi dốc toàn lực nhảy vọt lên. Hai chân cậu trụm lại có cao lướt qua giữa không trung, ngay khoảnh khắc tiếp đất liền lăn 2 vòng về phía trước để giảm lực. Đỉnh thật sự, vừa rồi đúng là rất nguy hiểm. Hàn Bối Thác ngoái đầu nhìn đoạn đứt gãy, rồi quay người lao thẳng về phía phòng y tế. Người chơi phía đối diện hét lớn xin cậu chia thuốc cho, còn có người nói mình bị thương đang chảy xi dâu. Hàn Bối Thác hoàn toàn không màng tới tiếng hét phía sau. Cậu đi đến trước phòng y tế, vặn mở nắm đấm cửa, bên trong tối thui. Hàn Bối Thác lập tức bật đèn pin, ánh sáng chiếu vào, đập vào mắt toàn là những lọ thuốc và hộp thuốc dày đặc. Thuốc men là thứ căn bản để người chơi giữ mạng. Cậu vội vàng tiến lên lục lọi, cầm lấy lọ thuốc đầu tiên, cảm giác nhẹ tênh, mở ra xem thì ra là lọ giống, liên tiếp đổi mấy lọ. Kết quả tất cả đều giống không. Đồ tôi chắc. Tâm trạng của Hàn Bối Thác như vừa đi tàu siêu tốc vậy, nhưng cậu không bỏ cuộc, tiếp tục cẩn thận thu lượng, lục soát khắp các góc giá hàng và sâu trong ngăn kéo. Cuối cùng cũng tìm thấy những loại thuốc thực sự có thể dùng được. Kết quả tìm được 5 lọ thuốc trị thương, 3 lọ thuốc giải độc, 2 ống thuốc an thần và một số băng gạc cầm xi dâu. Còn có một lọ thuốc có thể tạm thời nâng cao thể chất và chống đỡ tổn thương mang tên thuốc kiên cường. Sống sót trong ký túc xá, sự bay màu luôn cận kề. Có thêm một lọ thuốc là có thêm một phần hy vọng sống sót. Đặc biệt là thuốc kiên cường, là át chủ bài cứu mạng trong lúc nguy cấp. Ở đây đã tốn không ít thời gian rồi, phải đi đến địa điểm tiếp theo thôi. 9 phần 10 các loại trái lọ, hũ lọ trong phòng cậu đều đã sờ qua một lượt, không cần thiết phải nán lại thêm nữa. Vừa định quay về theo đường cũ, khóe mắt cậu liếc thấy trong ngăn kéo hé mở, lộ ra một góc của tập hồ sơ. Cậu lấy tập hồ sơ ra lật xem, bên trong ghi chép các số liệu liên quan đến vật thí nghiệm số 005. Ngày 12 tháng 3, thông qua việc cắt nước, rút xi dâu để vật thí nghiệm bay màu, dùng vài chai đường glucose để duy trì sự sống. Ngày 16 tháng 3, dưới ảnh hưởng của nước uống, vật thí nghiệm vẫn sống, thì xuất hiện các vết lốm đốm trên xác, đầu lưỡi mọc ra vật thể hình nụ hoa. Ngày 19 tháng 3, trước khi hoa bì ngạn nở thì vật thí nghiệm ra đi, nghĩa là bị gián đoạn. Sau đó tăng thêm thuốc giám sát điện tử mới, kéo dài sự sống của vật thí nghiệm. Đây là những mảnh cốt truyện của trò chơi.
Từ ghi chép mà xem, nơi này trước kia từng thực hiện những cuộc thí nghiệm trên người sống điên cuồng. Chẳng lẽ có liên quan đến nguồn gốc của thây ma? Loại hồ sơ văn bản này, sau khi xem xong sẽ tự động ghi lại vào hệ thống, có thể tra cứu bất cứ lúc nào. Hàn Bối Tháp đặt tập hồ sơ về chỗ cũ, quay người bước ra khỏi phòng y tế. Khoảng cách đoạn đứt gãy lúc quay về ngắn hơn, độ khó khi nhảy lại lớn hơn. Những người chơi đối diện vẫn đang đứng chôn chân tại chỗ, trong đó có một người đàn ông bị thương, hét lớn cầu xin cậu qua đoạn đứt gãy. Anh tìm thấy thuốc rồi phải không? Có thể cứu tôi không? Tôi cảm thấy mình sắp hẹo rồi. Hàn Bối Tháp không thèm để ý, điều chỉnh nhịp thở và trạng thái, lấy đà lao về phía đối diện. Đến mép đoạn đứt gãy thì tung người nhảy lên, đáp xuống đối diện một cách vững chãi. Người đàn ông bị thương kia thấy vậy lập tức sáp lại gần. Anh chắc chắn là lấy được thuốc rồi. Mau chia cho tôi một ít đi. Tôi trên có già dưới có trẻ, không thể đang suốt ở đây được đâu. Cút đi, anh không thể thấy sắp hẹo mà không cứu được. Ta nói là cút. Hàn Bối Tháp rút cờ tay cuồng nhân ra. Người đàn ông bị thương bị khí thế của cậu dọa cho lùi lại liên tục, không bao giờ dám tiến lên nữa. Không phải Hàn Bối Tháp máu lạnh, mà là cậu không cần thiết phải giúp đỡ một người không thân không thích. Trong trò chơi sinh tồn này, chính cậu cũng luôn đối mặt với nguy cơ bay màu. Hàn Bối Tháp sau khi răn đe mọi người xong thì nghênh ngang rời đi. Lúc đi còn gửi yêu cầu kết bạn cho cậu sinh viên thể dục. Cậu không đưa thuốc ngay trước mặt mọi người, vì không muốn biến sinh viên thể dục thành tâm điểm của sự chú ý. Hàn Bối Tháp đi thẳng xuống tầng 1. Mục tiêu tiếp theo của cậu là nhà xác ở tầng hầm 1. Lúc này đại sảnh tầng 1 đặc biệt náo nhiệt. Hơn 30 người chơi đang vây quanh cửa lớn liên tục phá rỡ, chửi bới âm ĩ nhưng chẳng có tiến triển gì. Hàn Bối Tháp không tham gia vào, đi thẳng tới lối vào cầu thang dẫn xuống tầng hầm 1. Nơi này trước đây bị đóng kín, này đã mở toang. Phía dưới tối đen như mực, như một cái miệng rộng trực chờ nuốt chửng con người. Cậu bật đèn pin từng bước đi xuống, thám hiểm một hồi, phát hiện một phần khu vực vẫn còn trong trạng thái phong tỏa. Xác suất cao là sẽ lần lượt mở ra trong những ngày tới. Dọc đường cậu đơn giản thu lượm vài căn phòng trống, thu hoạch được không ít thức ăn, nguyên liệu và nước sạch. Túi không gian mắt thấy sắp đầy rồi. Nhóm quản trị từng nhắc tới, thời gian ban ngày là 1 tiếng, ban đêm chỉ có nửa tiếng. Cách lúc trời tối chỉ còn khoảng 10 phút nữa thôi. Mục tiêu cốt lõi của Hàn Bối Tháp là nhà xác. Liền tăng tốc độ tìm kiếm, nhưng càng đi tới thì mùi hôi thối càng nồng nặc. Cho đến khi đi tới trước một cánh cửa đôi, mùi thối đạt đến đỉnh điểm. Trên cửa treo một sợi xích sắt xì xét, ánh đèn chiếu vào, 3 chữ lớn nhà xác hiện lên rõ mồn một. Cuối cùng cũng tìm thấy nơi này rồi. Người bình thường đến đây khó tránh khỏi sợ hãi, nhưng Hàn Bối Tháp từng làm việc ở nhà tang lễ nên chẳng hề bận tâm chút nào. Cậu vung cưa tay cuồng nhân chém mạnh, vài nhát đã chém đứt sợi xích sắt. Kéo cửa phòng ra, bên trong là từng dãy tủ đông lạnh thi thể. Vì mất điện nên mất đi hiệu quả làm lạnh, mùi hôi thối nồng nặc chính là từ đây tỏa ra. Cùng lúc đó trong hành lang tầng 8, 3 người chơi đang lén lút tụ tập trước cửa phòng 815, trước cửa ký túc xá. Cái cửa này nhìn cái là thấy cao cấp hơn của chúng ta rồi, chắc chắn là ký túc xá của Hàn Bối Tháp hạng nhất rồi. Hôm nay khảo sát trước đã, đợi ngày mai hắn ra ngoài thám hiểm, chúng ta sẽ ra tay. Tại sao phải đợi đến ngày mai? Bây giờ hắn vừa mới ra ngoài, đồ đạc trong phòng không nhiều, đợi ngày mai hắn thu gom vật tư cả ngày thì sẽ nhiều hơn. Đến lúc đó chúng ta chia chác trong 1 phút. Thật là một ý kiến hay, hơi biết bao, tranh thủ lúc hắn không có mặt mà ra tay, an toàn lại không có rủi ro. 3 người nhanh chóng chốt kế hoạch trộm nhà. Trong trò chơi sinh tồn này, trộm vật tư của người khác cũng là một cách để sống sót. Tầm mắt quay lại nhà xác, Hàn Bối Tháp vô cùng quen thuộc với tủ đông lạnh. Cậu đi đến trước một cái tủ đông đang đóng kín, dùng sức kéo tay cầm ra, cái tủ nặng nề từ từ trượt ra ngoài. Trong tủ nằm một thi thể nam giới. Từ hàm răng và móng tay sắc nhọn có thể thấy, đây là một con thây ma đang ngủ say. Dựa theo quy tắc trò chơi, ban ngày thây ma sẽ ngủ say, không có khả năng phản kháng. Thời gian có hạn, bắt đầu làm việc thôi, cậu hiểu rất rõ. Bây giờ là thời cơ tốt nhất để dọn dẹp thây ma. Đợi đến ban đêm thây ma tỉnh dậy, muốn dọn dẹp sẽ rất khó. Trong nhóm quản trị, các quản trị viên đang theo dõi toàn bộ động hướng của Hàn Bối Tháp, tán gẫu về những thao tác của cậu. Cậu ta may mắn thật đấy, là người đầu tiên tìm thấy nhà xác. Còn 9 phút nữa là trời tối rồi, động tác của cậu ta phải nhanh lên mới được. Trong tủ đông không chỉ có thây ma đâu, mà còn có những thứ tốt khác nữa. Tôi không hy vọng cậu ta dọn dẹp hết thây ma, nếu không thây ma đêm thứ 2 quá ít, sẽ không đủ sức đe dọa nữa. Không cần thiết phải quá khắt khe, chỉ là một ván game cho người mới mà thôi. Thêm vài người vượt ải cũng tốt mà. Một đám người mới quá nhân từ rồi, không phù hợp với tôn chỉ của trò chơi sinh tồn. Còn lại 9 phút, nhất định phải tranh thủ. Động tác của Hàn Bối Tháp ngày càng nhanh, liên tục lặp lại động tác kéo tủ và xử lý thây ma, diễn ra một bữa tiệc dọn dẹp của riêng mình. Khi đuối sức thì lấy thanh năng lượng ra bổ sung. Số lượng quái bị loại bỏ tăng lên, thanh kinh nghiệm tăng vọt. Tiến đi mục tiêu nhận được 5 điểm kinh nghiệm. Cấp độ thăng lên cấp 5, nhận được tăng trưởng thuộc tính, mở khóa ông kỹ năng. Hàn Bối Tháp cuối cùng cũng mở khóa ông kỹ năng thứ 2, nhưng cậu đến nay vẫn chưa có thẻ kỹ năng thứ 2. Có thể thấy được sự khan hiếm của thẻ kỹ năng. Có cậu ấy cũng chẳng kịp vui mừng, tranh thủ dọn dẹp nốt các tủ đông còn lại. Một tiếng xoảng vang lên, lại một chiếc tủ nữa được kéo ra. Bên trong không có thây ma, chỉ có 2 món đồ. Một trong số đó rõ ràng là một thẻ kỹ năng. Nhận được thẻ kỹ năng cấp 1, nhị lộ trúng giải, hiệu ứng 1, nhảy lên tung cước tấn công vào đầu, 30% tỷ lệ gây choáng trong 3 giây. Hiệu ứng 2, quét trụ tấn công bên dưới, kèm theo hiệu ứng đánh ngã, tiêu hao 7 thể lực, hồi chiêu 25 giây, sướng thật. Đúng là buồn ngủ lại gặp chiếu manh. Phen này có thể trang bị 2 thẻ kỹ năng rồi sao? Cậu lập tức trang bị thẻ kỹ năng vào. Hiệu ứng gây choáng và đánh ngã của kỹ năng này, dù là đơn đấu hay đối phó với đám thây ma số đông, đều có thể phát huy tác dụng lớn. Cậu nhìn sang món đồ còn lại, là một đôi giày thể thao mới tinh. Nhận được trang bị cấp 3, giày chạy sao hỏa, nhanh nhẹn cộng 5, sát thương tấn công bằng chân tăng 20%. Khi chạy nhanh ma sát tạo ra tia lửa, tấn công bằng chân kèm theo 2 điểm sát thương thuộc tính hỏa. Một món trang bị cấp 3, đối với Hàn Bối Tháp lúc này là một thu hoạch cực lớn. Cậu dứt khoát thay giày mới,
Đôi giày này có thể phối hợp hoàn hảo với chiêu nhị lộ, nâng cao đáng kể sát thương tấn công bằng chân. 5 điểm nhanh nhẹn tăng thêm, giúp tốc độ và sự linh hoạt của cậu nâng lên một tầm cao mới. Còn lại 3 chiếc tủ đông. Tranh thủ thời gian dọn dẹp cho xong, cậu làm theo cách cũ, kéo nốt những chiếc tủ còn lại. Một cái trống không, thây ma trong 2 cái còn lại bị cậu nhanh chóng xử lý. Đến lúc này, toàn bộ thây ma trong nhà xác đã bị cậu dọn sạch hoàn toàn. Đúng lúc đó, loa phóng thanh toàn tòa nhà đột ngột vang lên. Giọng của chúng đứng sau trò chơi đến nam sinh cùng nhiệt lại vang lên. Ta đã tiến gần thêm một bước đến thành công rồi. Đã tiến hành tối ưu hóa vật thí nghiệm. Shizuo của thây ma đêm này có hoạt tính cao hơn. Cảnh báo, màn đêm sắp buông xuống. Đếm ngược 198 giây. Đêm tối luôn song hành cùng nguy hiểm và cơ hội. Nhà xác chống thây ma không có nghĩa là cả tòa nhà đã an toàn. Huống hồ, quản trị viên có quyền hạn tạm thời thả thêm thây ma mới. Chẳng có gì phải sợ cả, cứ thế xử lý hết đường về thôi. Hàn Bối Tháp của hiện tại đã sớm không còn như trước nữa rồi, đã lên cấp rồi. 2 thẻ kỹ năng, một thân trang bị tinh lương, còn có đèn tin tia cực tím. Đừng nói là một chọi một, cho dù đối mặt với 2 con thây ma cùng lúc, cậu cũng có 10 phần nắm chắc. Cậu vừa bước ra khỏi nhà xác, từ phía xa đã vang lên tiếng gầm gừ của thây ma. Cậu lập tức tập trung tinh thần, thấy một tên thây ma hung hãn đang lao thẳng về phía mình. Tốc độ và sự linh hoạt của nó đều mạnh hơn thây ma đêm qua một bậc. Rõ ràng là thây ma cũng đang thăng cấp. Ngay khoảnh khắc thây ma lao đến, Hàn Bối Tháp lập tức mở điện thoại. Ánh sáng mạnh chiếu thẳng khiến thây ma ôm mặt gào rú liên tục. Hàn Bối Tháp nhân đả tung một cú đá chính diện, đá bay thây ma vào trong vũng Shizuo. Cậu không chút do dự, vung cuồng nhân thủ cơ tấn công mãnh liệt. 3 đòn bạo kích trực tiếp khiến nó bay màu trong tích tắc. Xử lý mục tiêu, nhận được 18 điểm kinh nghiệm, còn thiếu 210 điểm kinh nghiệm để lên cấp tiếp theo. Càng về sau thăng cấp càng cần nhiều kinh nghiệm, ngày càng khó lên cấp rồi. Cậu lục lọi cái xác thây ma một lượt, không thu hoạch được gì, sau đó nhanh chóng băng qua tầng hầm tối om. Vừa đi đến lối cầu thang, thấy một bóng người đang lặng lẽ đứng đó. Nhìn kỹ mới nhận ra là người quen, Bách Tiểu Bàn. Cậu chàng này bèo trắng, trông rất có phúc khí, giống hệt đứa trẻ ông cá chép trong tranh Tết đã lớn vậy. Cậu ta thấy Hàn Bối Tháp thì lập tức mừng rỡ, vội vàng gọi thêm 3 người nữa tới. Mấy người này chắc là tạm thời lập nhóm để dựa dẫm nhau. Trời tối rồi, các người còn lảng vảng ở đây làm gì? Bọn tôi muốn lên lầu về ký túc xá. Nghe thấy tiếng động nên qua xem thử. Đại lão, cậu cũng lên lầu sao? Cho bọn tôi đi cùng với. Đông người cho an toàn. Tôi không rảnh làm vệ sĩ cho các người đâu. Hàn Bối Tháp nói xong liền rào bước lên lầu. Bách Tiểu Bàn dù bị từ chối, vẫn dày mặt bám theo sau. Đừng đi quá sát, còn dán lại gần đây nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Hàn Bối Tháp rất cảnh giác, sợ những người này đánh lén sau lưng mình. Bách Tiểu Bàn hiểu ý liền kéo đồng bọn lại, giữ một khoảng cách nhất định. Hàn Bối Tháp không thèm quan tâm nữa. Cả nhóm bọn họ đi lên từng tầng một. Đến tầng 5 thì có 2 người rời nhóm về phòng mình. Khi tiếp tục lên trên, ở lối cầu thang vang lên tiếng động, thấy một con thây ma đang lừ lừ đi xuống. Bách Tiểu Bàn và người kia sợ đến mức lùi lại liên tục. Hàn Bối Tháp dứt khoát giơ khiên gỗ lao vào tông thây ma. Móng tay dài của thây ma liên tục cào lên khiên gỗ. Chiếc khiên vốn đã cũ nát phát ra tiếng rắc rồi vỡ tan tành. Vật phẩm nào cũng có độ bền, dùng nhiều sẽ bị hỏng. Trong lúc giằng co, thây ma còn làm sức cánh tay cậu. Sau vài hiệp giao đấu, con thây ma cuối cùng cũng ngã xuống. Đánh đấm chật vật thật đấy, lại còn bị thương rồi. Đại lão, cậu bị cào rồi, không phải sẽ biến thành thây ma chứ? Hàn Bối Tháp chẳng thèm nhìn, lấy thuốc trị thương đổ vào miệng. Điểm sinh lực nhanh chóng hồi lại, vết thương cũng không còn đau như trước nữa. Nhưng đòn tấn công của thây ma kèm hiệu ứng chảy Shizuo, cậu lại lấy băng gạc cuốn lên cánh tay. Trạng thái chảy Shizuo đã được loại bỏ, trạng thái cơ thể hiện tại khỏe mạnh. Bách Tiểu Bàn và người kia nhìn mà đầy ngưỡng mộ. Người chơi bình thường mà bị thương nặng thế này thì cơ bản là sắc hẹo đến nơi rồi. Đến tầng 7 lại có thêm một người rời đi, cuối cùng chỉ còn Bạch Tiểu Bàn theo đến tầng 8. Đại lão, đưa tôi thêm một đoạn nữa đi, phòng tôi ở ngay tầng 9 thôi. Tôi dùng 2 nguyên liệu làm lộ phí nhé. Chỗ nào cũng dựa dẫm người khác thì trong trò chơi này không sống lâu được đâu. Tự mình đi đi. Hàn Bối Tháp nói xong liền quay người rời đi. Bách Tiểu Bàn may mắn tự mình đi lên lầu. Trong hành lang tầng 8, một con thây ma đang lảng vảng trước cửa phòng 838. Đó là phòng của Tào Thanh Thanh. Thây ma đột nhiên ngửi thấy mùi, liền tăng tốc lao mạnh vào cửa gỗ. Tào Thanh Thanh ở trong phòng, lập tức gửi tin nhắn cầu cứu Hàn Bối Tháp. Anh đi đâu rồi? Mau về đi, thây ma đang cào cửa phòng em này. Coi như cô ta gặp may, Hàn Bối Tháp đúng lúc vừa về tới. Cậu không người lao tới cực nhanh, miếng kim loại dưới chân ma sát với mặt đất, tạo ra những tia lửa nhỏ. Khi còn cách thây ma 1 mét, Hàn Bối Tháp tung một cú đá chính diện cực mạnh vào đầu nó. Thây ma lảo đảo đập vào tường, đầu chảy Shizuo. Hàn Bối Tháp tiếp đất xong liền lao lên ngay. Vài đòn đã khiến thây ma bay màu cái đầu. Trên xác chết lóe lên tia sáng, rơi ra một món đạo cụ. Nhận được đạo cụ cấp 1, một lọ nước hoa. Hiệu ứng sau khi xịt sẽ xóa bỏ mùi cơ thể, khiến thây ma khó lòng phát hiện, kéo dài 5 phút. Thứ này được đấy. Cậu vừa cắt lọ nước hoa xong, Tào Thanh Thanh với vẻ mặt đáng thương bước ra ngoài. Anh Di ơi, em chờ anh khổ sở quá. Đêm nay nguy hiểm quá đi, cho em vào phòng anh trốn một chút nhé. Hàn Bối Tháp không phải là thánh nhân không màng sắc dục, nhưng đánh giết suốt quãng đường về, cả người bẩn thỉu hôi hám, lại còn dính mùi Shizuo thây ma tanh rình, thực sự là chẳng có hứng thú gì cả. Cô cứ yên tâm ở trong phòng đi, nếu có thây ma cào cửa tôi sẽ qua giúp. Chuyện khác tôi không dám hứa, nhưng ít nhất có thể bảo vệ cô sống đến ngày thứ 4. Khi trò chơi kết thúc, mỹ nhân kế của Tào Thanh Thanh thất bại, cô ta tức tối dậm chân. Hàn Bối Tháp về đến trước cửa phòng mình, vừa định mở cửa bỗng khựng lại. Cậu nhớ ra lá bùa tịch tà nhận được trước đó vẫn chưa dùng, nếu có thể vẽ lên cửa thì sẽ có thêm một tầng bảo vệ. Cậu cắn đầu ngón tay nặn ra Shizuo tươi, bắt đầu vẽ bùa lên cửa. Bùa tịch tà tổng cộng có 6 nét, nhìn thì đơn giản nhưng thực ra độ khó không hề nhỏ. Nét thứ nhất thành công, nét thứ 2 thành công, nét thứ 3 thành công, kết quả nét thứ 4 bị lệch. Vẽ bùa thất bại, nhận được 1 điểm thuần thục, mất 8 điểm sinh lực. Hàn Bối Tháp không cam lòng, lại cắn ngón tay thử lại lần nữa. Lần thứ 2 thất bại, lần thứ 3 vẫn thất bại. Ngay khi cậu chuẩn bị vẽ lần thứ 4, một con thây ma lừ lừ tiến lại gần.
Đúng là biết chọn thời điểm thật đấy. Cậu không dừng lại, ngược lại càng thêm tập trung tiếp tục vẽ bùa. Nét thứ 3, nét thứ 4, nét thứ 5 đều thành công. Khi thây ma lao tới chỉ còn cách cậu vài mét, Hàn Bối Tháp đã vẽ xong nét cuối cùng. Vẽ bùa thành công, nhận được 5 điểm thuần thục. Hàn Bối Tháp mở khóa cửa lách người vào trong phòng. Thây ma vồ hụt, dừng lại ngay trước cửa. Lá bùa trên cửa bị kích động. Thây ma phát ra tiếng gào thét đau đớn, chật vật quay đầu, bỏ chạy. Hàn Bối Tháp tựa vào tường thở phào nhẹ nhõm. Những trận chiến liên tiếp và việc vẽ bùa khiến cậu kiệt sức cả về thể chất lẫn tinh thần, cần phải nghỉ ngơi gấp. Nghỉ ngơi có thể từ từ hồi phục sinh lực, khí lực và lý trí. Tao Thanh Thanh ở phòng trèo đối diện đã thấy cảnh tượng lúc nãy, gửi tin nhắn tới, cầu xin Hàn Bối Tháp cũng vẽ một lá bùa lên cửa phòng mình. Nhưng Hàn Bối Tháp đã ngủ thiếp đi rồi. Cùng lúc đó, trong nhóm chat đã nổ tung rồi. Nguồn cơn nỗi sợ hãi của mọi người không chỉ là mối đe dọa từ thây ma, điều đáng sợ hơn là giữa những người chơi với nhau. Phát hiện ra, xử lý đồng loại có thể trực tiếp nhận được kinh nghiệm và trang bị. Không ít người đã bắt đầu chủ động đánh lén người khác. So với thây ma, thì sự toan tính giữa đồng loại còn khó phòng bị hơn. Báo cho các người một tin xấu. Đêm nay thây ma đã mạnh hơn rồi, có thể phá hủy cửa phòng. Ai không muốn hẹo thì có thể nhắn tin riêng gia nhập đội của tôi. Ưu tiên mỹ nữ. Người này là người chơi có cấp độ chỉ sau Hàn Bối Tháp, hiện tại đã cấp 4. Còn có một người tên Tử Dĩnh cấp độ là cấp 3. Hàn Bối Tháp thuộc dạng dị loại dùng hắc rồi, người chơi bình thường có thể lên được cấp 3, cấp 4 đã là xuất chúng lắm rồi. Mặt khác, sau khi nghỉ ngơi ngắn ngủi, Hàn Bối Tháp từ từ tỉnh lại. Thật đúng lúc, trong nhóm quản trị đang thảo luận về việc thả thây ma, có một vị khách quý phàn nàn kịch bản quá nhạt nhẽo, yêu cầu thả ít nhất 15 con thây ma cấp 2, 3 con thây ma biến dị. Thì ra bên trên quản trị viên còn có sự hiện diện được gọi là khách quý, họ có thể theo dõi toàn bộ diễn biến trò chơi, còn có thể ra lệnh cho quản trị viên. Chúng ta hoàn toàn bị coi là công cụ giải trí. Chỉ cần có cơ hội, tôi nhất định sẽ khiến lũ người này phải nợ xi dâu trả bằng xi dâu. Nhóm quản trị vẫn đang thảo luận chi tiết việc thả quân. Họ lên kế hoạch chia thây ma thành 3 đợt để thả. Mỗi đợt đều sắp xếp một con thây ma biến dị trà trộn vào, trong đó còn đặc biệt thả một đợt ở tầng 8, chuyên nhắm vào Hàn Bối Tháp đang ở tầng này. Cố ý tăng độ khó vừa đài cho cậu. 2 đợt còn lại lần lượt được đặt ở tầng 4 và tầng thượng. Chỉ còn đúng 15 phút nữa là trời sáng. Khoảng thời gian tiếp theo nghiễm nhiên trở thành cuộc đua sinh tử của tất cả người chơi. Hàn Bối Tháp thực sự muốn chửi thề, chỉ vì cậu có cấp độ cao nhất mà bị nhắm vào đặc biệt sao? Một con thây ma biến dị cộng với 5 con thây ma thường, đủ để gây ra nguy hiểm chết người cho cậu. Vì sự can thiệp cưỡng ép của khách quý, đêm nay phải thả thêm một đợt thây ma mạnh mẽ nữa. Hàn Bối Tháp không dám chậm trễ, lại làm thêm một cái khiên mới, còn sửa lại độ bền cho cùng nhân thủ cưa lên mức tối đa. Đúng lúc đó, loa phóng thanh toàn tòa nhà đột ngột vang lên, lại vừa thả thêm một đợt thây ma mới, trong đó có vài con xuất hiện sự biến dị kỳ diệu. Điều này chứng minh lộ trình của ta là chính xác. Ta sắp thành công rồi. Ngay khoảnh khắc thông báo kết thúc, trần nhà trên hành lang đổ sập xuống, vài con thây ma theo đó rơi xuống đất. Con dẫn đầu có ngoại hình đặc biệt hung tợn, chính là thây ma trường xà. Nhóm người chơi lập tức rơi vào hoảng loạn. Người chơi ở gần thây ma nhất trốn trong phòng 807. Tận mắt nhìn thấy tiểu đội thây ma này, sợ đến mức hồn siêu phách lạc. Thây ma phát hiện ra tôi rồi, nhiều thây ma thế này, sao tôi có thể đánh thắng được cái trò chơi này? Không công bằng, không công bằng. Người nói chính là người chơi ở phòng 807. Đây cũng là câu nói cuối cùng của cậu ta trong nhóm. Hàn Bối Tháp cầm chiếc khiên cậu mới làm xong, bỗng nảy ra một ý tưởng. Nếu trên cửa có thể vẽ bùa, thì tại sao trên khiên lại không được chứ? Nghĩ là làm, cậu lại cắn ngón tay. Sau khi thất bại liên tiếp 4 lần, lần thứ 5 cuối cùng cũng thành công. Vẽ thành công, nhận được 5 điểm thuần thục. Khiên gỗ cấp 1 tiến hóa thành khiên tịch tá cấp 2. Trang bị của Hàn Bối Tháp lại được nâng cấp thêm một bậc. Trong lòng cậu tính toán còn 10 phút nữa là trời sáng, chỉ cần trụ qua được là thây ma sẽ buộc phải rút lui. Trong hành lang liên tục vang lên những tiếng gào thét thảm thiết. Hàn Bối Tháp không hề dao động cho đến khi 2 con thây ma lọt vào tầm mắt cậu. Một con thây ma thường và con thây ma trường xà kia. Sao chỉ có 2 con thôi nhỉ? Chẳng phải nói là một kèm 5 sao? Điều cậu không biết là những con thây ma khác vẫn đang bận thưởng thức bữa ăn trong phòng 807, nên đội hình bị phân tán. Đang đi bỗng nhiên, thây ma trường xà đột ngột quay đầu nhìn về phía phòng của Tào Thanh Thanh. Nó vung cái lưỡi dài hơn 1 mét ra, trực tiếp đánh văng cửa phòng, mất 7 điểm độ bền. Cho dù là cửa phòng cấp 2 cũng không chịu nổi cú tấn công mạnh mẽ này. Đừng đánh cửa phòng em, Hàn Bối Tháp cứu em với. Em cái gì cũng nghe theo anh hết. Tào Thanh Thanh ở trong phòng hoàn toàn suy sụp, đối mặt trực diện với áp lực thây ma phá cửa, đủ để đè bẹp hầu hết mọi người. Hàn Bối Tháp dự định đi cứu người. Cậu không phải bị nhan sắc mê hoặc, mà là đã tính toán kỹ 2 chuyện. Một là chỉ có 2 con thây ma nằm trong phạm 6 đối phó của cậu, hai là nhóm quản trị có nhắc tới xử lý thây ma biến dị vào ban đêm chắc chắn sẽ rơi ra vật phẩm cao cấp, rất đáng để liều một phen. Thây ma trường xà vẫn đang tấn công dồn dập vào cửa phòng. Hàn Bối Tháp quyết định dọn dẹp lính quèn trước, sau đó mới xử lý thể biến dị. Không đợi thây ma kịp phản ứng, cậu tung một cú đá bay thẳng vào đầu nó. Phừ một tiếng, thây ma bị đá lùi lại liên tục. Cậu vung tay chém xuống, giải quyết xong con thây ma thường trước. Chiến trường lập tức biến thành 1 chọi 1. Con thây ma trường xà bên cạnh ngay lập tức từ bỏ việc phá cửa, cái lưỡi dài như roi quấn về phía eo của Hàn Bối Tháp. Hàn Bối Tháp giơ khiên tịch tà lên đỡ, mặt khiên lóe lên tia sáng đỏ, trực tiếp đánh bật cái lưỡi ra. Hàn Bối Tháp dứt khoát chuyển sang dùng đèn pin tia cực tím lao lên. Thây ma trường xà ôm mặt lùi lại, chớp lấy khe hở này, cậu tiếp nối bằng một cú quét trụ khiến nó ngã nhào. Vung cuồng nhân thủ cưa ra sức tấn công. Biến đi, biến đi.
Sát tính của Hàn Bối Tháp hoàn toàn bị khơi dậy. Cậu tung những đòn chí mạng, Thây Ma biến dị cố chống trả đòn tấn công, dùng lưỡi dài xé toạc một miếng thịt trên người cậu. Nhưng Hàn Bối Tháp chẳng thèm quan tâm, tiếp tục tấn công điên cuồng. Cú cuối cùng, dụng cụ đặc biệt găm sâu vào đầu Thây Ma, hoàn toàn chấm dứt sự sống của nó. Phía trên xác chết hiện ra 3 tia sáng, lần lượt là hộp y tế, thẻ thiên phú và thiết quyền lò xo. Xử lý Thây Ma biến dị vào ban đêm, quả nhiên phần thưởng rất hậu hĩnh. Hàn Bối Tháp thu dọn chiến lợi phẩm, gắng gượng đi đến trước cửa phòng Tào Thanh Thanh gõ cửa. Tào Thanh Thanh vội vàng mở cửa nói lời cảm ơn. Hàn Bối Tháp chẳng buồn đáp lời, mở hộp y tế ra xử lý vết thương. Bị Thây Ma tấn công thì trước tiên phải tiêm thuốc giải độc, sau đó mới uống thuốc và băng bó. Cậu thầm kiểm điểm lại, trận chiến này vẫn còn hơi hỗn loạn, tiêu tốn không ít dược phẩm, nhưng bản lĩnh của kẻ mạnh vốn dĩ là được rèn giũa từ giữa ranh giới sinh tử mà ra. Xử lý xong vết thương, cậu bắt đầu nghiên cứu 2 món chiến lợi phẩm còn lại. Trước đây toàn rơi ra thẻ kỹ năng, lần này lại ra được thẻ thiên phú hiếm thấy. Thẻ thiên phú, thiết bố sam, hiệu ứng cộng 5 thể chất, giảm 20% sát thương vật lý. Hàn Bối Tháp thử trang bị vào, nhưng hệ thống báo không khớp, thẻ thiên phú và thẻ kỹ năng không dùng chung được, phải đợi thăng cấp mở khóa ông thiên phú mới dùng được. Cậu cất thiết bố sam đi, cầm lấy vũ khí mới, thiết quyền lò xo. Thiết quyền lò xo cấp độ 4, sức tấn công 20, thứ này có sức tấn công cao hơn cuồng nhân thủ cưa 4 điểm. Hàn Bối Tháp vung vẩy vài cái, cảm thấy vũ khí này chắc chắn sẽ rất hữu dụng. Thay trang bị mới xong, hắn lại lấy ra nước hương thảo. Cuộc săn đêm này vẫn chưa kết thúc. Anh Di ơi, hay là anh ở lại chỗ em qua đêm đi, hai người sẽ an toàn hơn đó. Tôi còn phải ra ngoài dọn dẹp Thây Ma. Xịt cho cô chút nước hoa để che giấu hơi người, cứ ngoan ngoãn ở yên đó đừng chạy lung tung. Cậu xịt nước hoa cho Tào Thanh Thanh và cả chính mình, nắm chặt thiết quyền lò xo rồi đẩy cửa rời đi. Trong hành lang, 2 con Thây Ma đang nằm dạp trên xác người để gặm nhấm. Hàn Bối Tháp lặng lẽ vòng ra phía sau, thiết quyền đập mạnh lên lưng Thây Ma, trực tiếp đánh bay nó đi. Con Thây Ma còn lại gầm rú lao tới. Hàn Bối Tháp bật đèn tin lên, ép nó lùi lại rồi dùng thiết quyền liên tục nện mạnh. Vài đòn đã làm bay màu cái đầu của một con còn lại, cậu dùng thiết quyền lò xo liên tục vươn nó rồi xử lý, giải quyết nhẹ nhàng. Thay vũ khí mới, nhịp độ chiến đấu rõ ràng đã ung dung hơn rất nhiều. Cậu vừa đi vừa dọn quái, dọn sạch toàn bộ Thây Ma ở tầng 8, cấp độ theo đó thăng lên cấp 6. Toàn bộ thuộc tính lại được tăng thêm, nhóm người chơi hoàn toàn bùng nổ rồi. Có người kinh ngạc vì cậu đã cấp 6 rồi, trong khi mình mới cấp 2. Còn có người điên cuồng cầu cứu trong nhóm, nói rằng ở tầng 11 có một con Thây Ma biến dị biết nhảy. Hàn Bối Tháp động lòng, Thây Ma đại nhảy ở tầng 11 sao? Vừa hay qua thử uy lực của vũ khí mới, xử lý Thây Ma biến dị chắc chắn có phần thưởng lớn rơi ra. Lúc nãy vừa mới nếm được của ngọt rồi, rất nhanh cậu đã thuận lợi đến được tầng 11. Vừa mới tới, đã nghe thấy tiếng tiếp đất nặng nề và tiếng kêu thảm thiết. Hàn Bối Tháp tập trung tinh thần, chậm rãi tiến bước, đi đến cuối hành lang, quẹo qua góc qua, thấy một con Thây Ma đang ngoạm một cái đầu người để ăn. Đôi chân của nó to khỏe không gì bằng, chính là Thây Ma đại nhảy. Thây Ma đang ăn dở, dường như nhận ra điều gì đó, ngẩng đầu nhìn về phía này. Hàn Bối Tháp hiểu rõ, cậu chỉ cần tiến thêm một bước nữa thì hiệu ứng của lọ nước hoa sẽ hoàn toàn mất tác dụng. Lại là một trận ác chiến đây. Vạn hạnh là bên cạnh Thây Ma đại nhảy không có quái nhỏ, là kiểu đơn đấu mà Hàn Bối Tháp giỏi nhất. Cậu cầm khiên tịch tà sẵn sàng xuất kích. Khi khoảng cách thu hẹp lại, Thây Ma đại nhảy ngửi thấy hơi người, đôi mắt đỏ ngầu khóa chặt lấy cậu. Thây Ma cúi người lấy đà, như mũi tên rời cung, nó bật nhảy lao vút ra, tốc độ của nó nhanh đến kinh người, lao thẳng tới từ trên không. Hàn Bối Tháp vội vàng giơ khiên lên, mặt khiên đỡ đòn lóe lên tia sáng đỏ, áp chế bằng ánh sáng có hiệu quả, nhưng không cản nổi quán tính cực lớn, khiến Hàn Bối Tháp lùi lại liên tục. Khiên trực tiếp mất 10 điểm, độ bền mà chúng thêm cái nữa là vỡ luôn. Thây Ma đại nhảy suýt chút nữa đã tông bay cả người lẫn khiên. May mà cậu vững vàng thân hình rồi lập tức phản công. Giữ khoảng cách xa chỉ tạo cơ hội cho đối phương nhảy tới tấn công, nên cậu chọn cách áp sát thành công. Một chiêu nhị lộ tam liên kích đánh cho Thây Ma lảo đảo, nhưng Thây Ma đại nhảy vẫn chưa ngã. Đòn quét ngang tiếp theo đá trúng vào eo Hàn Bối Tháp. Hàn Bối Tháp chỉ cảm thấy xương cốt như muốn gãy rời, nén đau tung chiều quét trụ nhưng hoàn toàn vô dụng. Chân của Thây Ma đại nhảy quá khỏe, căn bản là không thể quét ngã nổi. Sau khi tuyệt chiêu hụt, cú tông sau khi lùi lại trúng ngay ngực Thây Ma đại nhảy. Thây Ma lại cúi người lấy đà chuẩn bị nhảy lần 2. Hàn Bối Tháp đồng thời dùng đèn tin chiếu thẳng vào mặt nó. Tia cực tím đã làm gián đoạn động lực của nó. Hàn Bối Tháp chớp lấy thời cơ, vùng thiết quyền nện mạnh điên cuồng. Biến đi, lại thêm vài đấm nữa giáng xuống. Con Thây Ma đổ gục xuống hẻo hẳn, trên người nó rơi ra 2 món đồ, chính là một đồng tiền game và một tấm bản đồ hoàn chỉnh. Hàn Bối Tháp thật sự không thiếu tiền. Cửa phòng bên cạnh bỗng nhiên bị tông vỡ, một con zombie thường lao đến quật ngã cậu xuống đất. Zombie nhe nanh định ngoạm vào cổ cậu. Cú ngoạm này mà chúng là coi như bay màu tại chỗ. Hàn Bối Tháp dùng khử tay ghi chặt trước ngực con zombie, mạnh mẽ phát lực đẩy hắn ra rồi đứng dậy. Chỉ vài chiêu là xử lý xong hắn. Trò chơi sinh tồn vĩnh viễn không được lơ là. Sau khi ổn định nhịp thở, cậu nhặt đồng tiền game và bản đồ lên, nhận được một đồng tiền game, nhận được bản đồ hoàn chỉnh của trò chơi kinh hoàng. Đồng tiền game được chế tác rất tinh xảo, nhưng ván này không dùng tới, chỉ có thể đợi sau khi qua màn rồi tính tiếp. Còn bản đồ thì đã bổ sung toàn bộ các khu vực chưa khám phá, còn đánh dấu cả vị trí của tất cả người chơi còn sống, vị trí của Phi Ca, tọa độ của những người như Bạch Tiểu Bàn và Anh Hóa hiện ra rõ mồn một. Ánh mắt Hàn Bối Tháp lướt xuống tận cùng bên dưới, tầng hầm thứ 3 có một mật thất quy mô lớn, được đánh dấu nổi bật là khu vực nguy hiểm. Senja Bashi cuối đang ở ngay đó. Trò chơi có 2 cách để qua màn, hoặc là trụ vững cho đến khi kết thúc 4 ngày 4 đêm, hoặc là tiễn Bashi cuối lên đường. Cách sau rủi ro lớn nhưng phần thưởng cũng hậu hĩnh hơn. Hàn Bối Tháp nghiêng về phương án thứ 2 hơn. Trong 3 con zombie biến dị đêm nay, cậu đã xử lý xong 2 con, vẫn còn một con chưa rõ tung tích. Lúc này nhóm người chơi xôn xao hẳn lên. Fika vừa gửi vài tấm ảnh vào. Trong ảnh, bọn họ đang vây quanh con zombie thiết trưởng bị hạ sát. Bên cạnh còn có thi thể người chơi. Thấy chưa? Đây chính là thực lực. Ai muốn sống thì đến đầu quân cho ta. Ngay lúc đó, trời dần dần hửng sáng, zombie thi nhau tháo chạy, tìm nơi ngủ say. Người chơi bắt đầu phản công truy quét những con zombie đơn độc.
cậu lại lướt qua số liệu của nhóm một lượt. Lúc đầu có 100 người, giờ chỉ còn lại 66 người. Chỉ mới một đêm mà lại có thêm mười mấy người đăng xuất. Cậu không có thời gian để cảm thán. Hôm nay có một việc quan trọng bắt đầu phải hoàn thành. Đó chính là lên lầu tìm mật thất ẩn giấu. Hôm qua chủ yếu là khám phá bên dưới, hôm nay nên rà soát các tầng cao hơn. Hàn Bối Tháp gửi tin nhắn bảo Tào Thanh Thanh trong nhà giúp mình, sau đó quay người đi thẳng lên lầu, mà mật thất nằm ở ngay tầng 13. Trước đó nhóm quản trị viên từng nhắc tới, mật thất giấu ở đằng sau tủ quần áo. Hàn Bối Tháp vừa mở khóa bản đồ hoàn chỉnh, trên đó đánh dấu chính xác vị trí mật thất. Việc tìm thấy mật thất là chuyện hợp tình hợp lý, sẽ không khiến quản trị viên nghi ngờ. Cậu tiến về phía mục tiêu, phía trước truyền đến tiếng kêu gào điên dại, mày chắc chắn là Sambi. Đập nát mày, mau đưa tiền cho ta. Ta muốn thăng cấp. Hàn Bối Tháp giảm tốc độ bước chân, chỉ thấy một người đàn ông đối diện với một thi thể người chơi mà điên cuồng đập nát đầu. Đầu của thi thể sớm đã nát bét, mới qua một đêm mà đã có người bị dồn đến phát điên rồi. Cậu tiếp tục tiến về phía trước, đến căn phòng nơi có mật thất. Sau khi đóng cửa bắt đầu thăm dò, thỉnh thoảng đối chiếu với bản đồ, xác nhận trong phòng có một tủ quần áo lớn đang đứng đó. Cánh tủ đang mở toang, có dấu vết rõ ràng là đã từng bị lục lọi qua. Hàn Bối Tháp giơ chân đá vào góc tủ, hiển thị sát thương bằng không. Đây là vật phẩm không thể phá hủy. Cậu đi vòng quanh tủ quần áo để kiểm tra, thử dùng sức đẩy mạnh một cái. Một tiếng két vang lên, tủ quần áo chậm rãi di chuyển, bị đẩy ra phía sau ống kính. Phía sau lộ ra một cánh cửa, sắt có ổ khóa mật mã 4 chữ số. Hàn Bối Tháp nhìn ổ khóa mật mã mà nhíu mày. Cùng lúc đó, trong nhóm quản trị viên cũng bắt đầu thảo luận. Câu đố đơn giản thế này chắc không làm khó được cậu ta đâu nhỉ? Phải xem cậu ta có phát hiện ra mấy của anh đào đó không? Tiêu Khải gợi ý rồi. Hàn Bối Tháp nhìn thấy đoạn đối thoại thông qua việc xem trộm màn hình, lập tức ngẩng đầu tìm kiếm kỹ mép khung cửa. Rất nhanh đã tìm thấy 8 chữ số mật mã nhỏ xíu, sắp xếp từ nhỏ đến lớn, không hẹn mà gặp. Tất cả đều là số chẵn, đó chính là 2, 4, 6, 8. Cậu xoay mật mã, điều chỉnh ổ khóa thành các số 2, 4, 6, 8. Chỉ còn thiếu một chút nữa là khóa cửa sẽ bật mở. Hàn Bối Tháp giờ khiên bước vào mật thất. Ánh sáng trong phòng vẫn lờ mờ như cũ, cố gắng lắm mới nhìn rõ được bài trí trong phòng. Bên cạnh đặt một chiếc bàn làm việc, trên bàn đặt 4 món đồ. Lần lượt là một tấm ảnh chụp chung, 2 cái chai, một cuốn sổ tay và một chiếc gương hình vuông. Nhận được hiệu ứng sáp bom xăng. Sau khi châm lửa thì ném đi, gây sát thương thuộc tính hỏa trong phạm vi lan tỏa. Hàn Bối Tháp cất kỹ bom xăng, tiếc là tạm thời chưa có diêm, bật lửa cũng chưa thể sử dụng ngay được. Trong ảnh là một gia đình 4 người đang mỉm cười rạng rỡ. Lật cuốn sổ tay trên bàn ra, bên trong là từng trang nhật ký. Ngày 16 tháng 3, tôi theo cha đến tòa nhà này, chứng kiến sự điên rồ của ông ấy. Ông ấy thật sự đang làm theo ghi chép trong tàn quyền N, thực hiện thí nghiệm trên thực thể sống, nói tất cả đều là vì em gái Tiểu Linh. Ngày 24 tháng 3, thí nghiệm đã có đột phá, nuôi dưỡng được nụ hoa bỉ ngạn từ miệng người sống. Tàn quyền nói hoa bỉ ngạn là cầu nối âm dương, tiêm vào thi thể là có thể khiến nó hồi sinh. Ngày 10 tháng 4, nghi thức cấy ghép đầu tiên đã thành công. Thi thể co giật rồi mở mắt ra. Cha tôi cực kỳ cuồng nhiệt, nhưng đó căn bản không phải là hồi sinh, đó là Sambi. Nó đã tiễn một nghiên cứu viên lên đường. Ngày 30 tháng 4, cha tôi hoàn toàn phát điên rồi, bị tàn quyền mê hoặc. Ông ấy thế mà lại nói muốn biến cả tôi thành Sambi để có được sự vĩnh sinh. Ngày 7 tháng 5, tôi thà hẹo còn hơn biến thành Sambi. Tôi sẽ đến phòng 1450 tầng 14 để tự giải quyết mình. Bắn nát đầu thì sẽ không biến đổi, xin lỗi nhé Tiểu Linh. Tôi đã không thể ngăn cản được cha mình, sớm muộn gì ông ấy cũng xử lý thi thể của con thôi. Chính là chân tướng cốt lõi của trò chơi kinh hoàng. Một người cha điên rồ, dùng tàn quyển tà ác biến thi thể thành Sambi, thậm chí muốn biến cả con trai ruột thành quái vật. Mà việc bắn nát đầu được nhắc đến cuối nhật ký để tự giải quyết. Đã ám chỉ trong màn game này có dụng cụ đặc biệt tầm xa. Trước đó trong nhóm đã từng nhắc tới tồn tại một dụng cụ đặc biệt bị ẩn giấu. Bây giờ manh mối đã sáng tỏ rồi. Dụng cụ ẩn giấu chính là khẩu hàng nóng này. Thứ trước đó nhận được đều là binh khí thô sơ. Nếu có một khẩu hàng nóng ở màn tân thủ này thì đúng là đè bẹp đối thủ. Tiện bà CD cũng có nắm chắc phần thắng hơn. Cậu quyết tâm phải có được khẩu hàng nóng này. Sau đó cậu tăng tốc lục lọi khắp mật thất, lại thu hoạch được không ít đồ. Lần lượt là một chiếc gương có thể hồi phục lý trí, một bản công thức chế tạo bom xăng và một cây gậy chống bạo động cấp 2. Cậu thu dọn toàn bộ đồ đạc, đầy hưng phấn xuất phát đi tìm hàng nóng. Sau khi ra khỏi cửa, cậu khóa cửa sắt lại, làm xáo trộn mật mã, đẩy tủ quần áo về vị trí cũ, tạm thời chưa muốn để người thứ hai biết về mật thất này và sự tồn tại của hàng nóng. Kết quả vừa mới định lên lầu, Tào Thanh Thanh đã gửi tin khẩn, Hàn Bối Tháp mau quay về đi, có 3 người đang đập cửa phòng cậu đấy, bọn họ sắp đập nát cửa rồi. Chuyện bị trộm nhà lo lắng nhất cuối cùng cũng xảy ra. Ban đầu cậu để Tào Thanh Thanh trong nhà chính là để phòng hờ chiêu này. Chuyện bị trộm nhà lo lắng nhất cuối cùng cũng xảy ra. Hàn Bối Tháp ban đầu để Tào Thanh Thanh trong nhà chính là để phòng hờ chiêu này. Cậu muốn kiểm tra trạng thái ký túc xá, nhưng hệ thống báo chỉ khi ở trong ký túc xá mới có thể kiểm tra. Thiết lập thế này rõ ràng là khuyến khích người chơi đi trộm nhà nhau. Chỉ có thể mau chóng quay về tận mắt xem sao. Nếu thật sự có kẻ đập cửa phòng tôi, nhất định phải cho bọn chúng bay màu mới được. Hàn Bối Tháp hỏa tốc lao về. Cùng lúc đó, trước cửa phòng 815, 3 người chơi đang cầm dụng cụ điên cuồng đập cửa. Dưới sự hợp lực của 3 người, độ bền của cánh cửa không ngừng giảm xuống. Ngay khi sắp thành công, một giọng nói lạnh lùng truyền đến từ cuối hành lang. Đường sống hẹp lại rồi đấy. 3 người sợ đến hồn siêu phách lạc, quay đầu bỏ chạy thục mạng. Hàn Bối Tháp đột ngột tăng tốc truy sát, tốc độ rõ ràng nhanh hơn đối phương nhiều. Người đàn ông chạy cuối cùng do quá sợ hãi, chân nọ đá chân kia, ngã nhào ngay xuống đất. Hắn vừa định ngồi dậy, thiết quyền nặng nề đập thẳng vào đầu người đàn ông. Tiễn mục tiêu đi thành công, nhận được 10 điểm kinh nghiệm, còn thiếu 385 điểm kinh nghiệm nữa để lên cấp tiếp theo. Hàn Bối Tháp không dừng lại, tiếp tục lao nhanh về phía trước, truy sát 2 người còn lại. 2 kẻ đó chạy đến lối lên xuống cầu thang, chia nhau ra hành động, một tên chạy lên trên, một tên chạy xuống dưới. Hàn Bối Tháp đuổi theo tên chạy xuống dưới. Khi khoảng cách hai bên chưa đến 2 mét, thiết quyền lò xo của Hàn Bối Tháp vung ra.
Đừng tiễn tôi chưa đến mức phải đăng xuất mà. Cầu xin anh cho tôi một đường sống đi. Muộn rồi, Hàn Bối Tháp lại bồi thêm một đấm, trực tiếp nát đầu. Sau đó cậu lên lầu truy sát tên cuối cùng. Lên tới lâu thì không thấy bóng dáng đâu cả. Các vị khách quý thì lại thích xem những tình tiết thế này. Cứ việc phơi bày hết mặt tối của con người ra đi. Tên đó đang trốn ở phòng số 908. Thật sự muốn giúp Hàn Bối Tháp một tay. Vậy thì can thiệp một chút đi. Tạo một vệt xi dâu hơi đậm ở cửa phòng 908. Hàn Bối Tháp tìm kiếm suốt dọc đường rồi dừng lại trước cửa phòng 908. Nhìn thấy vết xi dâu đó, cậu chậm rãi vặn tay nắm cửa, phát hiện cửa đã bị khóa. Người chơi sau cửa sợ đến mức không dám thở mạnh. Hôm qua hắn đã bàn bạc với đồng bọn chuyện trộm nhà, không ngờ lại trộm trúng nhà của người đứng đầu toàn server. Rất nhanh đã nghe thấy tiếng vặn ổ khóa ngoài phòng biến mất. Người chơi còn tưởng người đã đi rồi sao? Ngoài cửa truyền đến tiếng phá cửa nặng nề. Cánh cửa gỗ này chỉ là cấp 1, căn bản không thể chặn được đợt tấn công của Hàn Bối Tháp. Người chơi trơ mắt nhìn cửa sắp bị phá hỏng, sợ đến mức chui tọt vào gầm giường. Cuối cùng nghe tiếng rắc một cái, cửa gỗ hoàn toàn vỡ nát. Hàn Bối Tháp thuận tay lấy luôn tài nguyên, lướt mắt nhìn quanh phòng một lượt, thò tay lôi người chơi từ gầm giường ra. Đừng tiễn tôi sai rồi, cầu xin anh cho tôi một đường sống. Được thôi, tôi cho cậu một đường sống. Đứng lên đầu tay đôi một trận công bằng với tôi. Hạ được tôi thì cậu có thể sống tiếp, đến không? Tôi không cần. Hàn Bối Tháp không nói nhảm nữa, lao lên tung ngay kỹ năng tam liên kích. Con người mỏng manh hơn Sambi nhiều, 3 đòn trực tiếp quét sạch thanh si dâu. Người chơi tử vong tại chỗ. Hàn Bối Tháp lôi cả 3 cái xác về phòng của mình, xếp thành một hàng rồi chụp ảnh gửi vào nhóm người chơi. 3 tên này dám đập cửa phòng tôi, tất cả đều đã bị tôi tiễn đi rồi. Hy vọng các người lấy đó làm gương, đừng có mà có ý đồ với tôi. Tính tình tôi vốn không được tốt lắm đâu. Trong nhóm người chơi không ai dám lên tiếng. Cái danh sát thần của Hàn Bối Tháp một lần nữa vang danh khắp cả tòa nhà. Mà cậu nhận thấy rằng số người sống sót từ 66 người đã biến thành 54 người. Ban ngày Sambi đều đang ngủ say, những người này rõ ràng không phải hẹo dưới tay Sambi. Người chơi đang tự tàn sát lẫn nhau. Xem ra sau này đối phó với người chơi phải càng thêm cẩn thận hơn mới được. Cậu quay về ký túc xá, tiêu tốn một đơn vị gỗ và một đơn vị linh kiện để sửa chữa cánh cửa phòng bị hư hại. Lúc này, một tin nhắn trong nhóm người chơi đã thu hút sự chú ý của cậu. Có ai bằng lòng dùng dụng cụ cấp 2 trở lên để giao dịch với tôi không? Tôi sẽ đổi bằng pin và diêm. Pin có thể bổ sung điện lượng cho đèn pin tia cực tím. Diêm có thể dùng phối hợp với bom xăng, chính là những thứ mà Hàn Bối Tháp đang rất cần. Chỗ pin và diêm đó tôi lấy. Đổi cho bạn bằng 2 cây gậy chống bạo động cấp 2. Đại lão à, giao dịch với anh tôi thấy hơi lò đấy. Hàn Bối Tháp đứng hạng nhất về cấp độ toàn ký túc xá, lại còn nổi danh là kẻ tiễn người không ghê tay. Người khác sợ giao dịch với cậu cũng là điều khó tránh khỏi. Tôi biết bạn ở phòng số 1210. Nếu tôi muốn cướp đoạt thì chỉ việc xông thẳng đến nhà bạn là xong rồi. Yên tâm đi, tôi sẽ không tiễn người chỉ vì một hộp diêm và một cục pin đâu. Chúng ta giao dịch công bằng. Đậu Đậu im lặng một lúc lâu, cuối cùng cũng đồng ý giao dịch. Hẹn 5 phút sau gặp nhau ở lối cầu thang số 2 tầng 11. Cậu ta tưởng rằng đây là một cuộc giao dịch công bằng, nhưng lại không hề hay biết rằng sự đăng xuất đang chờ đợi cậu ta tại địa điểm giao dịch rồi. Phía Hàn Bối Tháp sau khi sửa xong cửa phòng, thu xếp lại vật tư xong xuôi, đem tất cả các nguyên liệu không dùng tới cất vào trong ký túc xá. Trước khi đi, cậu ghé qua phòng 838 ở chéo phía đối diện. Lần này Tào Thanh Thanh báo tin kịp thời nên đã lập công. Hàn Bối Tháp thưởng phạt phân minh, để lại nguyên liệu nâng cấp cửa cấp 3 xem như tiền thưởng. Sau đó Hàn Bối Tháp nhanh chóng lên lầu, đi theo lối cầu thang số 2 đi lên. Vừa đến tầng 10, cậu đột nhiên dừng lại. Trên cầu thang đang có xi dâu chảy xuống phía dưới, có gì đó không ổn. Cậu giảm tốc độ đi lên trên, đi suốt một mạch đến tầng 11. Trên mặt đất đang nằm một cái xác còn mới nguyên. Bên cạnh thi thể có một người đàn ông đeo mặt nạ đang đứng. Hàn Bối Tháp sắc mặt không đổi nhìn thẳng vào đối phương. Bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng. Tiện tay mở nhóm người chơi ra, phát hiện avatar của Đậu Đậu đã tối đen rồi. Thi thể đang nằm trên cầu thang, chính là Đậu Đậu người đã hẹn giao dịch với cậu. Ngươi là Tử Dĩnh, đến là tôi. Câu trả lời đã quá rõ ràng rồi. Ban ngày có nhiều người chơi đăng xuất như vậy. Tử Dĩnh đứng hạng thứ 3, điểm kinh nghiệm rõ ràng là nhờ tiễn người mà có. Hắn chính là kiểu người chơi sát thủ điển hình, sống bằng việc săn lùng đồng lại. Tôi đã hẹn giao dịch với cậu ta ở đây, dùng binh khí đổi lấy diêm và pin của cậu ta. Bây giờ người đã bị người tiễn đi rồi, ngươi xem tính thế nào đây? Tử Dĩnh không nói dối, từ trong túi vải lôi ra 2 món đồ. Thái độ thức thời của đối phương khiến Hàn Bối Tháp hơi bất ngờ. Chỉ cần không chọc tới đầu mình, cậu cũng lời quản chuyện người khác tiễn người cướp quả. Đồ đưa cho anh rồi đấy. Tôi có thể đi được chưa? Được, người đi đi. Tử Dĩnh quay người chạy biến đi mất. Hàn Bối Tháp trong lòng vẫn còn vương vấn khẩu hàng nóng đó, không muốn lãng phí thời gian ở đây, vội vàng lên lầu đến tầng 13, vẫn muốn đi tiếp lên trên. Kết quả bị một cánh cửa sắt dày khú chặn lại. Hệ thống báo phải đợi đến ban ngày ngày thứ tư mới mở. Hôm nay đi một chuyến công cốc sao? Quản trị viên cố ý để dành hàng nóng đến ngày cuối cùng. Cái bọn họ muốn là một trận quyết chiến cuối cùng thảm khốc nhất. Hàn Bối Tháp chỉ đành bỏ cuộc, xem ra bắt buộc phải đợi đến ngày cuối để lấy hàng nóng, mới có đủ tự tin để thách thức Basi cuối. Vẫn còn một khoảng thời gian nữa mới trời tối. Hàn Bối Tháp quyết định đi vơ vét vật tư trước. Cậu vốn đã có công thức ký túc xá cấp 2 từ sớm, chỉ là chưa kịp nâng cấp mà thôi. Nâng cấp cần 10 thỏi lương nguyên liệu gỗ, chỉ cần đập tường là có thể nhận được. Hàn Bối Tháp dùng diều cứu hỏa đập tường một lúc, gom đủ 5 đơn vị 10 thỏi, quay về ký túc xá bắt đầu nâng cấp. Đã đủ điều kiện nâng cấp, có thực hiện nâng cấp không? Một thanh tiến trình chậm rãi chạy qua, rất nhanh đã nâng cấp thành công. Chỉ thấy không gian bên trong ký túc xá mở rộng thêm 8 mét vuông, từ chật hẹp trở nên rộng rãi hơn, tường phòng cũng dày hơn. Điều kỳ diệu là, nhìn từ bên ngoài thì kết cấu hành lang không hề có gì thay đổi, chỉ là không gian bên trong đã được kéo giãn ra. Ngay lúc đó, chiếc loa lớn ở hành lang vang lên. Chúc mừng các vị đã đón chào đêm thứ 3. Sambi là vật thí nghiệm, các vị cũng là vật thí nghiệm như vậy. Hãy cố gắng mà sống sót đi, người cuối cùng có thể đứng trước mặt ta sẽ ban cho người đó sự trùng sinh. Đêm thứ 3 chính thức buông xuống. Hàn Bối Tháp vẫn như cũ,
chuẩn bị mở cửa chủ động xuất kích. Ban đêm tiễn zombie thì phần thưởng cao hơn, đáng để mạo hiểm. Kết quả đợi mãi cũng không có con zombie nào đến tầng 8. Điều này khiến Hàn Bối Tháp hơi mơ hồ. Tình hình gì đây? Zombie của mình đâu rồi? Đám quản trị viên đó mà tốt bụng đến vậy sao? Đến nay lại không thả zombie ra. Cậu đi từ tầng 8 xuống dưới, dọc đường liên tục gặp được mấy người chơi to gan. Hàn Bối Tháp không thèm để ý tới bọn họ, chỉ muốn tìm zombie để tiễn đi. Theo lý mà nói thì đêm nay không nên thái bình thế này. Đoán đúng rồi các vị ạ. Tôi là người chơi ở tầng 1. Tầng hầm có tiếng động rất lớn. Cảm thấy có gì đó không ổn lắm. Nhìn tin nhắn này trong nhóm, Hàn Bối Tháp nhận ra trọng điểm đêm nay nằm ở dưới hầm. Cậu lên đường hỏa tốc đến tầng 1. Quả nhiên nghe thấy tiếng đập cửa rầm rầm truyền lên từ tầng hầm thứ nhất. Hàn Bối Tháp bật đèn tin đi xuống cầu thang. Theo thói quen lướt mắt nhìn qua nhóm quản trị viên. Còn bao lâu nữa thì zombie phá được cửa? Chưa đầy 3 phút nữa. Hàn Bối Tháp nếu một mình đi xuống đó thì 8 phần là phải đăng xuất ở đó luôn. Đúng vậy, thử thách đêm nay cần ít nhất 3 người chơi hợp tác. Một người tuyệt đối không xong được đâu. Đẩy thùng sắt chặn 2 cánh cửa phòng lại thì có thể giảm bớt số lượng zombie nếu tất cả cùng mở ra. Khi cho dù là Hàn Bối Tháp cũng cầm chắc cái hẹo. Quản trị viên sớm đã biết nguy cơ đêm nay, nhưng lại cố tình không nhắc nhở người chơi. Cái bọn họ muốn chính là kiểu thử thách nhân tính lúc ranh giới sinh tử này. Hàn Bối Tháp tăng tốc lao đến nơi phát ra tiếng đập cửa. Đây là khu vực mới vừa được mở khóa, tổng cộng có 3 cánh cửa sắt. Trước cửa đặt 2 cái hòm kim loại cỡ lớn. Zombie sau cánh cửa đang điên cuồng đập cửa. Độ bền của mỗi cánh cửa sắt đều đã bị tổn hại quá nửa. Hàn Bối Tháp đưa tay chạm vào hòm sắt. Hòm sắt nặng đến mức vô lý, không hề xê dịch chút nào. Đây là đạo cụ tương tác hiện trường. Ít nhất cần 3 người chơi hợp lực mới đẩy nổi. Cần 3 người mới đẩy được hòm. Đây là ép người chơi phải hợp tác với nhau. Cậu lập tức gửi tin nhắn cầu cứu trong nhóm chung, còn đính kèm cả ảnh hiện trường, giúp người chơi ở tầng 1, tầng 2 mau xuống giúp một tay. Nhưng ngay chính lúc ranh giới sinh tử này, trong nhóm lại có kẻ cầm đầu hát bài phản đối, khuyên mọi người đừng xuống đó nộp mạng. Không biết nói chuyện thì im mồm vào. Zombie mà lao ra được thì tất cả mọi người trên lầu đều phải đăng xuất hết. Đây không phải là chuyện của riêng mình tôi chỉ đợi các người trong 2 phút nữa thôi. Không xuống giúp tôi lập tức lên lầu ngay. Đến lúc đó xe mai đen đuổi hơn. Còn cái tên là Nê Nhân kia nữa, ngươi ở phòng số 749 đúng không? Còn nói linh tinh nữa tôi sẽ đến tận nhà tìm ngươi nói chuyện tử tế đấy. Nê Nhân lập tức không dám ho he gì nữa. Trong nhóm im phăng phắc. Thời gian trôi qua từng giây từng phút. Ngay khi Hàn Bối Tháp định bỏ cuộc, một loạt tiếng bước chân dồn dập truyền đến. Người đến là sinh viên trường thể dục Anh Hòa từng giúp đỡ cậu trước đây. Đại lão Anh Hòa vẫn còn nhớ tôi chứ? Ký túc xá của tôi ở tầng 2. Ở gần thế này không xuống không được mà. Trò chơi này mà không liều mạng thì không sống nổi đâu. Hai người vừa trò chuyện vài câu, lại có thêm một bóng người nữa phi nhanh tới. Người đến, thế mà lại là người chơi hệ sát thủ hạng 3, Tử Dĩnh. Tử Dĩnh từ trước tới nay không làm việc gì không có lợi. Hắn chủ động đến giúp chắc chắn là có mục đích riêng của mình. Tôi đến để giúp đây. Đêm nay chỉ tiễn zombie chứ không nội chiến. Đại lão, tôi cũng đến giúp đây. Lại một bóng hình mập mạp chạy tới. Là Bạch Tiểu Bàn. Rất nhanh, dưới sự hợp lực của 4 người bọn họ, cuối cùng cũng kịp trước khi cánh cửa cuối cùng bị phá vỡ. Dùng 2 hòm sắt chặn được 2 cánh cửa còn lại. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía cánh cửa sắt duy nhất chưa bị chặn lại. Một tiếng ầm lớn vang lên, cửa vỡ, một bầy zombie hung hãn xông ra. Hàn Bối Tháp nhanh chóng đếm sơ qua, số lượng có khoảng 6 con. Phía sau vẫn còn đang không ngừng tuôn ra. Mọi người cứ việc dựa vào bản lĩnh mà tiễn zombie kiếm kinh nghiệm đi. Cậu tiên phong lao lên đẩy lùi toàn bộ đám zombie hàng trước. Tử Dĩnh phản ứng nhanh nhất, vung binh khí chém bay đầu một con zombie. Anh Hòa và Bạch Tiểu Bàn cũng bám sát theo sau gia nhập trận chiến. Rất nhanh số lượng zombie xông ra đã tăng lên đến 12 con. Hàn Bối Tháp thấy sắp không trụ nổi nữa, dứt khoát ném đèn pin tia cực tím quét sạch toàn trường. Nhân lúc lũ zombie chói mắt lùi bước, cậu châm lửa bình bom xăng trên tay. Mọi người tránh ra một chút, tôi chuẩn bị nướng zombie đây. Bom xăng nổ tung giữa bầy thây ma, ngọn lửa lập tức bùng lên thiêu dụ lũ zombie xung quanh. Mọi người thi nhau lùi lại phía sau, nhìn đám xác sống đang bốc cháy đau đớn trên mặt đất. Cuộc chiến giằng co nhanh chóng kết thúc. Bạch Tiểu Bàn định thừa cơ nhặt nước tăng lực dưới đất, nhưng lại bị hệ thống đẩy ra. Người xử lý có quyền ưu tiên nhặt đồ. Hàn Bối Tháp không lấy thì người khác mới được nhặt. Hàn Bối Tháp thu hồi nước tăng lực, gửi tặng cây gậy đinh cấp 3 vừa rơi ra cho anh Hòa. Còn âm thầm gửi một tin nhắn riêng cho anh Hòa, nhờ cậu ta để mắt tới Tử Dĩnh, có biến động gì phải báo cho mình ngay. Bạch Tiểu Bàn nhìn mà thèm thuồng, mặt dày đòi xin một món đồ chơi. Anh Hòa đưa cho cậu ta món đồ chơi cấp 2 mình không dùng tới. Lúc này cậu ta mới hớn hở ra mặt. Loại bình xăng ban nãy cậu còn không? Còn cái cuối cùng thôi, lát nữa nếu tình hình không ổn, có thể dùng nó để xoay chuyển cục diện. Trận chiến tới tôi khuyên cậu nên ném luôn. Đừng do dự, nếu số lượng xác sống quá đông, tôi chắc chắn sẽ ném. 5 phút sau, 4 người nghỉ ngơi xong, bắt đầu dọn dẹp đợt xác sống thứ hai. Họ cùng sức đẩy hòm sắt ra, đợi toàn bộ xác sống xông ra ngoài. Hàn Bối Tháp ném ra bình xăng cuối cùng. Lại là một trận đại chiến nướng xác sống. Trong lúc chiến đấu, độ bền của khiên tà đã cạn sạch, hoàn toàn hư hỏng. Loại bỏ mục tiêu nhận được 35 điểm kinh nghiệm. Cấp độ tăng lên cấp 7, nhận được tăng toàn bộ thuộc tính. Mở khóa thiên phú tảo ngụy. Hàn Bối Tháp cuối cùng cũng có thể trang bị thiết bố xa đã nhận trước đó. Cậu lập tức kích hoạt thiên phú ngay tại chỗ, trực tiếp nhận được 5 điểm cộng thêm vào thể chất và 20% giảm sát thương vật lý. Bình xăng dùng hết rồi. Chúng ta đã mất đi dụng cụ xử lý hạng nặng. Cánh cửa cuối cùng, phía sau ít nhất còn 10 mấy con xác sống nữa. Chỉ dựa vào 4 người chúng ta thì hơi quá sức. Tử Dĩnh từ sớm đã hỏi kỹ số lượng bình xăng, lại tận mắt thấy cái cuối cùng đã dùng hết. Mỗi bước đi của hắn đều được tính toán rõ ràng. Hắn đề nghị Hàn Bối Tháp gọi thêm người trong nhóm. Dù sao giờ họ đã đánh thắng 2 đợt rồi, nhưng kẻ gió chiều nào chê chiều nấy chắc chắn sẽ muốn tới chia phần. Hàn Bối Tháp thấy cũng có lý,
lập tức chụp ảnh xác nằm la liệt gửi vào nhóm. Quả nhiên, chẳng mấy chốc đã có không ít người chơi lần lượt chạy xuống. Đợi gom đủ 10 người, mọi người cùng nhau đẩy hòm sắt cuối cùng ra. Xác sống ùa ra như ong vỡ tổ. Hai bên lập tức lao vào xử lý nhau. Hàn Bối Tháp là trụ cột nên xông lên dẫn đầu. Chỗ nào nguy hiểm là cậu tới hỗ trợ ngay. Trận này phe người chơi mất đi 2 người, nhưng cuối cùng vẫn dọn sạch toàn bộ xác sống. Hàn Bối Tháp nhặt được món đồ chơi cấp 4 là kéo cá sấu. Cái kéo này có thể tách ra dùng như song đao, uy lực vô cùng lớn. Trận chiến kết thúc, mọi người thi nhau ngồi xuống nghỉ ngơi. Hàn Bối Tháp vừa định thở phào, đột nhiên nhận được tin nhắn riêng từ anh Hỏa. Đại lão cẩn thận sau lưng anh. Hàn Bối Tháp đột ngột quay đầu, phía sau là một bóng người đang cầm binh khí đứng đó. Hàn Bối Tháp biết Tử Dĩnh đang tính toán mình, nhưng không ngờ hắn lại ra tay nhanh thế. Hàn Bối Tháp mạnh mẽ quay đầu, thấy người đứng phía sau chính là Tử Dĩnh. Nếu bảo hắn không có ý đồ xấu gì thì có ma mới tin. Tử Dĩnh thấy việc bị bại lộ thì cũng chẳng hoảng hốt. Xác sống xử lý xong cả rồi, chúng ta hẹn ngày gặp lại. Nói xong hắn rảo bước lùi lại giãn khoảng cách, rồi vội vã rời đi từ một phía. Đối phương chỉ mới lộ ra mưu đồ chứ chưa thực sự ra tay. Hàn Bối Tháp cũng không tiện công khai hỏi tội. Tên này quả nhiên là một phần tử nguy hiểm, sau này có cơ hội nhất định phải xử lý hắn. Ngay lúc đó, tiếng loa lớn từ trên lầu truyền xuống. Chúc mừng các bạn lại kiên trì được thêm một ngày. Hãy trân trọng quãng thời gian còn lại đi. Thông qua từng lần thử nghiệm, từng lần tối ưu hóa, kỹ thuật của tôi đã gần như hoàn mỹ. Đêm nay tôi sẽ tạo ra một xác sống hoàn hảo nhất để hồi sinh tình yêu đích thực của mình, và các bạn đều sẽ trở thành vật tế sống đêm nay. Đêm thứ 3 kết thúc và ngày cuối cùng của trò chơi sinh tồn kinh hoàng chính thức bắt đầu. Nhân lúc bây giờ đông người, chúng ta cùng lên phía trước thám thính xem sao. Cái loa đó nói buổi tối mới tạo ra xác sống, ban ngày chúng ta qua đó biết đâu có thể tiện hắn đi trước. Đề xuất này của Bạch Tiểu Bàn được mọi người hưởng ứng. Đông người thì bớt sợ, huống hồ bây giờ lại là ban ngày. Hàn Bối Tháp cũng quyết định đi xem thử. Mọi người đi vào từ cánh cửa sắt ở giữa, băng qua một lối đi hẹp và dài, đi tới cuối đường là một cánh cửa sắt lấp láng ròng điện. Hàn Bối Tháp lấy kéo cá sấu ra ném thử, đập trúng cửa sắt, tạo ra một loạt tia lửa điện, không gây ra bất kỳ thương tích nào. Mọi người chỉ đánh thất vọng quay về. Rất nhiều người ở lại lục lọi vật tư trên các thi thể. Hàn Bối Tháp vẫn nhớ đến món đồ chơi ở tầng 14. Cậu rảo bước lên lầu. Sự phong tỏa ở tầng 13 đã được gỡ bỏ. Hàn Bối Tháp chạy dọc theo hành lang, nhanh chóng tìm thấy căn phòng 1450. Đẩy cửa nhìn vào, bên trong lại trống không chẳng có gì. Cậu không bỏ cuộc, tìm kiếm kỹ càng trong phòng. Lúc này cuộc đối thoại trong nhóm quản trị đã giúp ích lớn. Hóa ra ở đây có một bức tường xây ẩn giấu. Hàn Bối Tháp dùng sức đẩy mạnh, bức tường của nhiên xoay chuyển, lộ ra một căn phòng nhỏ. Trong phòng có một thi thể nam giới đang ngồi, đó là thi thể ôm đầu mà ra đi. Trên mặt đất cạnh thi thể đặt một món đồ chơi nhỏ. Cùng lúc đó tại tầng 8, Tào Thanh Thanh trốn trong phòng. Ngay lúc này, một tờ giấy được đẩy qua khe cửa vào trong, là do Phi Ca viết. Hắn dẫn theo 7 người chặn ngoài cửa, đe dọa Tào Thanh Thanh phối hợp để đánh lén Hàn Bối Tháp. Nếu không sẽ xử lý cô ta trước. Phải làm sao đây? Mình không còn lựa chọn nào khác. Tào Thanh Thanh cắn răng, giật tung 2 chiếc cúc áo, chủ động mở cửa phòng. Cô ta tưởng sự phản bội có thể đổi lấy cơ hội sống, nhưng không biết rằng từ khoảnh khắc cô ta mở cửa thì đã coi như đang sất rồi. Bên kia Hàn Bối Tháp nhặt món đồ chơi nhỏ dưới đất lên, đôi tay kích động run rẩy, nhận được đồ chơi cấp 8, lực công kích 120. Lực công kích cao thế này, phen này đúng là phát lên luôn. Cậu lại tìm thấy một đầu thiết bị trên người thi thể, 2 viên kẹo dự phòng và một cuốn sách hướng dẫn sử dụng đồ chơi cơ bản. Sau khi học xong lập tức nắm rõ kỹ năng sử dụng cơ bản. Ngay lúc đó, Tào Thanh Thanh gửi tin nhắn riêng tới, nói có một người đang đập cửa phòng cô ta. Hàn Bối Tháp vừa định quay về ứng cứu thì thấy cuộc đối thoại trong nhóm quản trị. Lần này có trò hay để xem rồi. Phi Ca dẫn người mai phục sẵn, chỉ chờ Hàn Bối Tháp một mình quay lại. Các vị khách quý chỉ thích xem kiểu tàn sát lẫn nhau này. Câu chuyện này thật thú vị. Tào Thanh Thanh hay cho cô, dám phản bội tôi. Vừa hay để các người nếm thử mùi vị kẹo đồng. Nếu là trước kia, Hàn Bối Tháp có thể kiêng dè Phi Ca đông người, nhưng giờ thì khác rồi, vì cậu đã có hàng nóng trong tay. Sau đó cậu hóa tốc xuống lầu, quay lại tầng 8 đầy tai ương, hành lang đầy vết xi dâu và thi thể. Yên tĩnh đến đáng sợ. Tôi về rồi, sao không thấy ai vậy? Vừa nãy hắn tác động mấy cái rồi chạy mất rồi. Cửa phòng anh bị hư hại một chút, anh về sửa lại đi. Được thôi, tôi qua đó ngay đây, tiện thể mang cho cô ít đồ. Đi tới trước cửa phòng mình, quả nhiên thấy cửa phòng bị hư hại nhẹ. Hàn Bối Tháp quay sang nhìn phòng 838. Tào Thanh Thanh mở cửa đi. Tào Thanh Thanh thò đầu ra trước. Ngay sau đó Phi Ca từ sau lưng cô ta bước ra. Anh em ơi, hành động thôi. Vừa dứt lời, mấy cửa phòng gần đó đồng loạt mở ra. Một đám người chơi cầm binh khí xông ra ngoài. Dưới đất còn có một gã già làm thi thể, cũng đứng bật dậy. Tổng cộng 8 người bao vây chặt lấy Hàn Bối Tháp. Hàn Bối Tháp, đây là ngày cuối cùng của trò chơi rồi. Đã đến lúc thịt con cừu béo như mày rồi. Anh em lên cho tao. Phi Ca giơ tay định ném phi đao ra. Ngay lúc đó, một viên kẹo đồng bắn chính xác vào ngực hắn. Phi Ca còn chẳng kịp phản ứng gì, đã đằng xuất ngay tại chỗ. Hàng nóng, hắn có hàng nóng. Hàn Bối Tháp chuyển hướng họng thiết bị, lại một đòn tiện thêm một tên đàn em gần nhất đi xa. Những người còn lại sợ đến mức quay đầu bỏ chạy. Tào Thanh Thanh bị kẹt trong phòng, sợ tới mức quỳ rạp xuống đất. Đừng tiễn tôi đi, đều là do họ ép tôi cả. Tôi không còn lựa chọn nào khác. Tôi còn muốn đi hồ Bacon, muốn đi Tô Dâu Vân, muốn đi biển Ý Ghiên. Rất tiếc là những nơi đó cô không đi được nữa rồi. Hàn Bối Tháp cất món đồ chơi nhỏ đi, thay bằng nắm đấm sắt lò xo. Kẹo đồng quý giá lắm, không đáng để lãng phí trên người cô ta. Kết cục cho kẻ phản bội từ trước đến nay chỉ có một.
Ba cú tác động vật lý cực mạnh, tạo thành thanh đằng xuất tại chỗ. Hàn Bối Tháp quay một đoạn video ngắn tại hiện trường, gửi vào nhóm người chơi. Mấy người này hợp sức phá nhà tôi, nên đã bị tôi xử lý rồi. Người không phạm ta, ta không phạm người. Hy vọng các vị lấy đó làm gương, đừng có đến đây nộp mạng nữa. Nhóm người chơi im phăng phắc, không ai dám hò hé câu nào. Có tấm gương tài liếp này, không còn ai dám có ý đồ với ký túc xá của Hàn Bối Tháp nữa. Hàn Bối Tháp vơ vét hiện trường, lấy được một chiếc áo VC phòng thân từ người phi ca, một bộ phi đao, một lọ thuốc trị thương và một thẻ kỹ năng đao quang nhất thiểm. Chìa khóa ký túc xá của hắn cũng rơi vào tay Hàn Bối Tháp. Cậu sửa lại cửa phòng mình, rồi phi thẳng xuống tầng 4, ký túc xá của phi ca. Trong phòng của Nhiên tích trữ lượng lớn vật tư, gồm có 2 món binh khí, 2 lọ thuốc, 2 bản vẽ và hơn 20 đơn vị nguyên liệu cơ bản. Tốt lắm, tất cả thuộc về tôi rồi. Cậu nhét đồ vào túi. Chẳng mấy chốc đã lấp đầy 25 ông hành lý, chỗ còn lại đành phải đi thêm chuyến nữa. Ngay lúc cậu đang đi về, nhóm quản trị đột ngột hiện ra, một chuỗi tin nhắn khẩn cấp vừa nhận được thông báo. Có một người chơi cũ đã thông quan 3 lần, nhận được đặc quyền thăm lại chốn xưa và ngẫu nhiên rơi vào trận đấu tân thủ này của chúng ta. Tên trong trò chơi là Háo Thúc Thúc. 5 phút nữa sẽ tới nơi, thời gian xâm nhập là 25 phút. Ha ha, người chơi cũ tới khu tân thủ để bán hành rồi. Mọi người chỉ thích xem người chơi cũ này làm loạn thôi. Đây là biến số nằm ngoài quy luật trò chơi. Một người chơi cũ đã trải qua 3 lần sinh tử, còn đáng sợ hơn bất kỳ xác sống nào. Nếu hắn bắt đầu xử lý hàng loạt, tôi chỉ đánh trốn đi trước thôi. Đây không gọi là hèn, mà gọi là thuận theo con tim. Cậu chuyển hết vật tư của phi ca về nhà, lấy 2 bản vẽ vừa nhận được ra. Trên đó ghi chép 5 loại công thức, quan trọng nhất là ký túc xá cấp 3. Tiếc là số gỗ và đá cần để nâng cấp vẫn chưa đủ. Ngay lúc đó, thông báo hệ thống lơ lửng hiện ra. Vòng chơi này xảy ra tình huống đặc biệt. Một người chơi cũ sắp đổ bộ xuống địa điểm trò chơi. Người chơi cũ sẽ ở lại đây trong 24 giờ, sẽ mang đến nhiều biến số trong thời gian này. Đếm ngược đổ bộ 60 giây. Vạn lần không ngờ tới, người chơi cũ đã thông quan 3 trận, lại đổ bộ xuống làm tân thủ để bắt nạt người mới. Thông báo lơ lửng vừa hiện ra, nhóm người chơi lập tức náo loạn. Toàn màn hình đều là sự hoảng loạn. Họ sợ người chơi cũ sẽ xử lý hàng loạt. 1 phút sau, một luồng sáng rơi xuống sảnh tầng 1, luồng sáng tan đi. Một người đàn ông trung niên trang bị đầy mình xuất hiện ở đó. Người chơi Hảo Thúc Thúc đã tham gia nhóm chat. Hảo Thúc Thúc quan sát xung quanh, xác nhận không có nguy hiểm rồi mới mở nhóm chat. Khi thấy người đứng đầu bảng lại có cấp 7, sắc mặt hắn hơi biến đổi. Hắn đã trải qua 3 vòng chơi mới lên được cấp 10. Tên người mới này vậy mà vòng đầu đã lên tới cấp 7. Lại gặp phải kẻ khó nhằn rồi. Nhưng hắn nhanh chóng bình tĩnh lại. Dù sao cấp độ của hắn vẫn cao hơn, trang bị cũng tốt hơn. Sau đó, Hảo Thúc Thúc liên tục gửi nhiều tin nhắn vào nhóm. Chào mọi người, tôi là một người chơi cũ đã tham gia 3 vòng chơi. Vì một cơ hội ngẫu nhiên nên mới tới đây. Trò chơi sinh tồn kinh hoàng này tôi đã từng thông quan. Trong trò chơi có một lối đi ngầm, ngay tại tầng 1 này thôi. Nếu các bạn tin tôi, thì hãy tới đây hội quân với tôi. Tôi sẽ đưa các bạn ra ngoài. Hảo Thúc Thúc còn nói thêm, ngày thứ 4 Basi sẽ tiến hóa thành thể hoàn chỉnh. Đến cả hắn cũng không đánh lại, cam đoan không tham lam vật tư của người mới, chỉ muốn cứu thêm vài người thôi. Nói xong những lời này, hắn tắt nhóm chat, đứng ở sảnh tầng 1 lặng lẽ chờ đợi. Hàn Bối Tháp nhìn những lời phát biểu này, suýt chút nữa thì đã tin rồi. Ngay lúc đó, cuộc đối thoại trong nhóm quản trị đã vạch trần sự thật. Ha ha, Hảo Thúc Thúc quả là tốt bụng ghê, lừa người mà chẳng thèm chuẩn bị kịch bản luôn. Tòa nhà này làm gì có cái gọi là lối thoát hiểm ngầm nào. Xem ra hắn định lừa đám tân thủ này tới tầng 1 để xử lý tập trung đây mà. Dù sao thời gian của hắn cũng có hạn, cứ đuổi theo xử lý khắp bản đồ thì chẳng được mấy người. Để xem có bao nhiêu người mắc bẫy đây. Cái bẫy chết người nhất luôn được khoác lên mình lớp áo thiện lương. Đám tân thủ này không biết rằng con đường họ lao tới không phải là đường sống, mà là lò sát sinh. Cùng lúc đó, tại sảnh tầng 1 lần lượt có người chơi tìm tới. Chẳng mấy chốc đã gom đủ 12 người. Trong số các bạn có ai tên là Hàn Bối Tháp không? Mọi người đồng loạt lắc đầu. Hàn Bối Tháp đã sớm biết tên Hảo Thúc Thúc này, thực chất là một ông chú xấu xa, nên làm sao có chuyện tự chui đầu vào lưới. Không có ở đây à? Tiếc thật. Vừa dứt lời, hắn trực tiếp kích hoạt kỹ năng, ánh đao bùng nổ theo quỹ đạo hình tam giác, ngay lập tức bao phủ nửa đại sảnh. Những người chơi bị chém trúng nếu không ra đi thì cũng tàn phế. Cảm giác xử lý gà mờ thật là sướng mà. Đúng là một lũ ngu ngốc, nói cái gì cũng tin sái cổ. Những người chơi còn lại sợ tới mức quay đầu bỏ chạy. Hảo Thúc Thúc vùng xích sắt ra, móc câu bám chặt lấy người chơi chạy chậm nhất, kéo hắn tới trước mặt rồi một đao tiễn đi luôn. Hắn đổi theo xử lý dọc đường, nhanh chóng tiễn 7 người chơi đi xa. Những người còn lại bỏ chạy tán loạn. Hảo Thúc Thúc vừa ngâm nga giai điệu nhỏ, vừa đuổi kịp một người chơi bị thương, một đao dứt điểm, hắn bước qua thi thể đó rồi tiếp tục tiến về phía trước. Vừa rẽ qua góc cầu thang, hắn bỗng khựng lại vì một họng thiết bị đen ngòm đang chĩa thẳng vào hắn. Vòng chơi tân thủ sao lại có hàng nóng được? Hàn Bối Tháp ở khoảng cách gần đã nhắm thẳng vào đầu hắn mà bóp cò. Trong gang tấc, Hảo Thúc Thúc đột ngột nghiêng người, viên kẹo đồng sượt qua da đầu bay đi. Cú tác động này chỉ gây ra 85 điểm sát thương. Hảo Thúc Thúc vội vàng lùi lại. Hàn Bối Tháp không lao thẳng tới, mà nhảy sang một bên để mở rộng tầm nhìn. Quả nhiên Hảo Thúc Thúc đang cầm binh khí, đứng chờ cậu ở góc qua để tự chui đầu vào lưới. Thấy đòn đánh lén thất bại, Hảo Thúc Thúc bám lấy tay vịn cầu thang, mượn lực xoay người nhảy xuống lầu dưới. Hàn Bối Tháp bám sát ngay sau, khoảnh khắc tiếp đất lại tiếp tục khai hỏa, kẹo đồng bắn trúng vào hông sau của Hảo Thúc Thúc.
bị chiếc áo gió lớn cả lại một chút, gây ra 60 điểm sát thương. Hảo thúc thúc chỉ còn lại chút xi dâu cuối cùng. Hắn tung ra những bước di chuyển lắt léo để tháo chạy thảm hại, đồng thời lấy thuốc trị thương nhét vào mồm định chạy thoát. Mở đi, Hàn Bối Tháp bắn liên tiếp 3 phát kẹo, trong đó có 2 phát trúng đích. Hảo thúc thúc vừa uống thuốc xong, còn chưa kịp hồi phục trạng thái, đã ngã gục xuống đất, hoàn toàn tắt thở. Hắn đến tận lúc ra đi vẫn không hiểu nổi tại sao một tân thủ lại có hàng nóng. Xử lý mục tiêu đặc biệt, nhận được 260 điểm kinh nghiệm và phần thưởng thêm. Phía trên thi thể tỏa ra luồng sáng đầy vi diệu, gồm 1 đồng tiền trò chơi, 1 cuốn kỹ năng chiến đấu, 2 viên kẹo thuộc tính, 10 viên kẹo đồng và 1 thẻ kỹ năng cấp 2. Tử vong tam giác, mắt Hàn Bối Tháp sáng bừng lên, thu dọn toàn bộ chiến lợi phẩm. Chúng mánh rồi. Cậu học kỹ năng chiến đấu ngay tại chỗ, sau đó thay thế kỹ năng tam liên kích bằng kỹ năng tử vong tam giác. Kỹ năng này chỉ có thể phối hợp với các loại binh khí như đao kiếm. Vừa hay thanh trảm tà đao của Hảo thúc thúc đang ở ngay bên cạnh, cậu còn lột sạch vật tư trên người hắn, thu hoạch vô cùng phong phú, gồm binh khí cấp 8 trảm tà đao, móc câu truy mệnh cấp 6, bùa hộ thân cấp 5, một chiếc túi không gian cấp 2, băng gạc và một hộp kẹo cao su. Thấy trời sắp tối rồi, Hàn Bối Tháp rào bước quay về ký túc xá của mình. Vừa vào cửa chưa được bao lâu, loa lớn ở hành lang đã vang lên. Mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng, nghi lễ vĩ đại sắp sửa bắt đầu. Con gái yêu dấu của ta sắp hồi sinh và đạt được sự vĩnh sinh. Ta đã chiến thắng sự ra đi, chiến thắng sự biệt ly. Các người là những người chứng kiến, đồng thời cũng là vật tế cho đêm nay. Mọi người đều tưởng Bác cuối cùng là người cha điên khùng đó, nhưng không biết rằng cơn ác mộng thực sự mới chỉ bắt đầu. Cảnh phim chuyển hướng, đi tới tầng hầm thứ 3, một người đàn ông điên cuồng hiện ra trước mắt. Ông ta chính là kẻ điều khiển cả tòa nhà này. La Không, ông ta chậm rãi đi tới cỗ quan tài giữa phòng. Trong quan tài đặt thi thể của một bé gái, chính là con gái ông ta, Tiểu Linh. La Không lấy từ trong ngực áo ra một cuộn giấy tàn khuyết. Đây chính là nguồn cơn của mọi thảm họa, huyết tẩy tàn quyền. Khi bạn đang đọc cuốn tàn quyền này, thì tàn quyền cũng đang đọc thấu bạn. Nó có thể nhìn thấu ham muốn sâu thẳm nhất trong lòng bạn và nỗi sợ hãi. La Không giơ cao huyết tế tàn quyền, miệng lẩm nhẩm những lời chú mà con người không thể hiểu nổi. Theo tiếng chú ngữ vang lên liên tục, đột nhiên thi thể trong quan tài mở mắt ra. Tiểu Linh của ba, con cuối cùng cũng hồi sinh rồi. Chúng ta sẽ không bao giờ phải xa nhau nữa. Ba muốn ở bên con mãi mãi chứ? Đúng vậy, mãi mãi bên nhau. Bên nhau đi, ha ha ha. Tiểu Linh dùng đôi bàn tay nhỏ bé trắng bệch, thẳng tay tác động mạnh vào đầu La Không, lôi cả xương sống của ông ta ra ngoài. Chúng ta có thể ở bên nhau mãi mãi rồi. Cùng lúc đó, loa lớn của cả tòa nhà đều đang phát lời của La Không. Tiếng chú ngữ ban nãy, bất cứ người chơi nào nghe thấy âm thanh đó, chỉ số lý trí đều bị tổn hại nặng nề. Có vài người chơi có chỉ số lý trí quá thấp đã hoàn toàn phát điên. Hàn Bối Tháp một tay cầm thiết bị, trước mặt đặt tấm gương có thể phục hồi lý trí. Cậu vốn dĩ còn đang do dự xem có nên đi đánh Bác không, bây giờ xem ra đã không còn đường lui rồi. Bác cuối cùng của đêm kinh hoàng cuối cùng đã ra đời. Nó sắp sửa lên lầu để bắt đầu một cuộc tàn sát lớn. Chiến thắng đã ở ngay trước mắt, chỉ cần kiên trì cho tới sáng sớm, các bạn sẽ thông quan vòng chơi này. Chúc các vị đều có thể nhìn thấy mặt trời ngày mai. Trò chơi thực sự giờ mới bắt đầu. Sau một hồi im lặng ngắn ngủi, trong loa truyền đến giọng nói trẻ con đầy ngây ngô nhưng cũng đầy quỷ dị của một bé gái. Tiểu Linh thích chơi trò chơi. Chúng ta cùng chơi trò chơi nhé. Cháu biết hết cả rồi. Các chú đang chơi trốn tìm với cháu. Cháu sẽ tìm thấy các chú thôi. Mở cửa và bắt các chú ra ngoài, rồi nhổ đầu các chú ra luôn. Lôi hết lục phủ ngũ tạng của các chú ra nữa. Cháu thích ăn mấy thứ bên trong cơ thể các chú lắm. Trò chơi bắt đầu rồi. Ngay lúc này, trong trò chơi chỉ còn lại khoảng 30 người chơi. Nhóm người chơi ngay lập tức bùng nổ. Tất cả mọi người đều đem hy vọng đặt hết lên người Hàn Bối Tháp, lần lượt cầu xin cậu ra tay xử lý Bác. Hàn Bối Tháp đúng là định chạm trán với Bác xem sao, nhưng cậu sẽ không hứa hẹn với bất kỳ ai cả, vì chính cậu cũng không nắm chắc phần thắng. Hi hi, cháu tới tìm các chú đây. Các chú phải trốn cho kỹ vào đây nhé. Tại lối vào cầu thang tầng hầm thứ nhất, một thực thể kinh hoàng đầy quỷ dị đang dục dịch đi lên. Trên tay cô bé vẫn còn xách cái đầu giống tuyết. Ước nguyện giống tuyết đã thành hiện thực. Ông ta thực sự đã được ở bên con gái mãi mãi. Theo phương thức kinh hoàng nhất này, Tiểu Linh đi dạo trong vườn sau, đi một vòng dọc theo hành lang tầng 1, rồi dừng lại trước một cánh cửa. Ta tìm thấy ngươi rồi. Trong ký túc xá không một bóng người. Sau khi Tiểu Linh đảo quanh ký túc xá một vòng, đột nhiên nó áp sát đầu xuống mặt đất, nhìn chằm chằm vào gầm giường. Người chơi dưới gầm giường bịt chặt chân mình. Khoảnh khắc 4 mắt chạm nhau, hắn không tài nào nhịn được nữa. Tốc độ của Tiểu Linh cực nhanh, giống như vồ gà con vậy, lôi sống người chơi đó ra ngoài. Tiếng la hét thảm thiết vang lên trong phòng. Rất nhanh sau đó liền im bặt. Tiểu Linh bước ra khỏi phòng, trên tay nó cầm một trái tim còn nóng hổi, nhấm nháp từng miếng như đang ăn vặt. Rất nhanh trong nhóm người chơi lại có một avatar bay màu. Người chơi ở tầng 12, chứng tỏ Bác đã bắt đầu lên lầu rồi. Lúc này tất cả mọi người đều rơi vào hoảng loạn. Trước đây trốn trong ký túc xá để giữ mạng, tối nay không xong rồi. Bác có thể phá cửa. Đề nghị mọi người chạy trốn để bảo toàn mạng sống, kéo giãn khoảng cách với Bác, cố chịu đựng tới khi trời sáng là thắng. Đề nghị này nhận được sự đồng tình của mọi người. Mọi người nhất trí quyết định Bác ở tầng nào thì sẽ chạy về phía tầng ngược lại. Hàn Bối Tháp đang thực hiện những công đoạn chuẩn bị cuối cùng. Trên bàn đặt 3 tấm khiên gỗ lớn vừa mới làm xong. Một trong số đó có vẽ bùa tịch tà. Trước đây đi thi cũng chưa từng căng thẳng thế này. Liều mạng làm một vố này vậy. Mình phải đi chiến Bác đây. Hiện tại Bác đang ở tầng 2. Người chơi từ tầng 3 đến tầng 5 muốn sống sót thì mau chóng chạy lên phía trên đi. Cậu để lại một câu trong nhóm người chơi, sau đó lao vào khó khăn, chạy dọc theo cầu thang xuống dưới, đến lối lên xuống tầng 3.
cậu đã có thể nghe thấy tiếng bước chân nặng nề, còn có một luồng hơi lạnh thấu xương. Một bóng người quái dị chạy lên lầu, lọt vào tầm mắt của cậu. Chỉ cần nhìn thấy ngoại hình của Tiểu Linh, giá trị lý trí của Hàn Bối Tháp đã giảm mạnh 5 điểm. Chúng ta chơi trò chơi nhé. Vừa dứt lời, nó đột ngột tăng tốc. Hàn Bối Tháp không do dự nữa, liên tục bóp cò. Phát thứ nhất hụt, phát thứ hai trúng phần thân dưới, chỉ gây ra 18 điểm sát thương. Phát thứ ba trúng thân trên của Tiểu Linh, gây ra 70 điểm sát thương. Sát thương ở các bộ phận khác nhau chênh lệch rất lớn, mà Tiểu Linh đã xông tới ranh giới. Cảm giác áp bách ập đến khiến toàn thân lạnh toát. Hàn Bối Tháp không nổ súng nữa, mà nhấn công tắc đèn pin. Một luồng sáng tím chiếu lên người Tiểu Linh, toàn thân nó tỏa ra làn khói đen, đột nhiên dừng bước. Nhưng điều này chỉ khiến nó hơi khó chịu một chút, không có hiệu ứng khựng lại như đối phó với zombie thường. Ha ha, trên tay ngươi cầm cái gì vậy? Cho ta mượn chơi một chút đi. Hàn Bối Tháp thấy tình thế không ổn, nhảy vọt lên tránh đòn tấn công, quay đầu vắt chân lên cổ mà chạy. Cậu dự định khống chế chiến trường ở tầng 1 đến tầng 3, cố gắng không làm liên lụy đến người chơi khác trong phạm vi. Cậu trượt xuống theo tay vịn cầu thang, xuống thẳng tầng 1, quay đầu nhìn lại, tốc độ xuống cầu thang của Tiểu Linh rõ ràng chậm hơn nhiều so với đường bằng. Kế hoạch thả diều khả thi. Hàn Bối Tháp ước lượng khoảng cách, dừng bước xoay người nổ súng. Viên đạn gây ra 90 điểm sát thương. Người đánh ta đau quá. Nó điên cuồng tăng tốc xông về phía trước. Hàn Bối Tháp bắn một phát là chạy, tuyệt đối không ham chiến. Sau khi giãn cách an toàn mới quay đầu bắn 1-2 phát. Tiểu Linh bị ép đến phát cáu, há miệng phát ra tiếng hét chói tai, âm thanh tạo thành sóng âm có thể nhìn thấy bằng mắt thường, quét qua toàn bộ hành lang, làm vỡ vụn kính ở một bên. Hàn Bối Tháp bị sóng âm tấn công, sinh lực và lý trí đồng thời sụt giảm. Cậu nghiến răng tiếp tục chạy về phía trước, chạy thẳng lên lầu. Sau khi thoát khỏi phạm vi sóng âm, tình hình mới bắt đầu chuyển biến tốt. Hai bên cứ thế rằng có suốt quãng đường, đạn dược đã cạn sạch. Hàn Bối Tháp nạp 5 viên đạn cuối cùng. Đây là toàn bộ đạn dược của cậu. Lượng xi dâu của tên này dày quá, bắn bao nhiêu phát rồi mà vẫn chưa hẹo. 5 viên đạn đã bắn hết sạch. Cơ thể Tiểu Linh như một con búp bê vải bị hỏng, tốc độ di chuyển cuối cùng cũng chậm lại. Xử lý ngươi, ăn tim của ngươi. Ngươi thích chơi trò chơi đúng không? Anh đây sẽ chơi với cưng tới cùng. Hàn Bối Tháp nhìn Tiểu Linh đang yếu thế, quyết định liều một phen. Cậu tự tiên cho mình 2 ống thuốc, một mũi thuốc an thần để hồi phục lý trí, một mũi thuốc kiên cường để tăng phòng thủ. Sau đó rút chảm tà đao và giơ cao khiên gỗ lớn. Nhìn thấy hành động này của cậu, nhóm quản trị tức khắc sôi sục. Cậu ta định xông lên tác động vật lý rồi. Tiểu Linh đang trong trạng thái cạn xi dâu, cậu ta có hy vọng giành chiến thắng. Ở ván tân thủ, trường hợp chiến được tới 3 si cuối là cực kỳ hiếm. Nếu cậu ta thành công thì đúng là hành lang kỳ tích. Khoảng cách giữa hai bên nhanh chóng thu hẹp. Ánh mắt Hàn Bối Tháp sắc lạnh, phát động kỹ năng tam giác tử vong. Liên tiếp 3 đao tạo thành một hình tam giác, vừa vặn nhốt Tiểu Linh vào trong phạm vi. Cả 3 đao đều trúng đích. Tiểu Linh vung vẩy xương sống, dùng đầu làm của cầu xích đập mạnh xuống. Hàn Bối Tháp trúng một đòn mạnh vào khiên gỗ lớn. Bùa tịch tà lóe lên ánh đỏ ép nó lùi lại. Hàn Bối Tháp thừa cơ xông lên tấn công, tay trái cầm đao liên tục múa may, hai bên giáp lá cả kịch liệt. Đòn tấn công của Tiểu Linh vô cùng hung hãn, nhờ có sự hỗ trợ của thuốc kiên cường, mỗi lần chỉ mất khoảng 20 điểm xi dâu. Theo sau một cú đánh mạnh nữa, khiên gỗ lớn vỡ tan tành. Hàn Bối Tháp mất đi vật che chắn, cậu dùng chân đạp mạnh vào phần dưới của Tiểu Linh, cơ thể dùng lực nhảy vọt lên không trung, một cú đá tống thẳng vào đầu Tiểu Linh. Hàn Bối Tháp nắm chặt chảm tà đao, phù vân hai bên thân đao bùng cháy. Dưới ánh sáng đỏ rực, một cái đầu rơi xuống đất. Loại bỏ mục tiêu đặc biệt, nhận được 500 điểm kinh nghiệm, thưởng thêm gấp đôi, cấp độ tăng lên cấp 8, toàn bộ thuộc tính tăng mạnh. Hàn Bối Tháp cuối cùng đã xử lý được Tiểu Linh. Từng luồng ánh sáng lóe lên từ thi thể Basi, hóa thành các vật phẩm rơi đầy đất. Món đầu tiên là găng tay cấp 10, hiệu quả là dùng găng tay chạm vào mục tiêu còn sống, khiến đối phương này sinh ảo giác kinh hoàng, duy trì trong 5 giây. Đây là một trang bị quỷ vi công thủ toàn diện, 45 điểm phòng thủ vượt xa mọi giác trụ thời kỳ tân thủ, 5 giây khống chế bằng ảo giác kinh hoàng. Trong chiến đấu cận chiến gần như là không có cách giải. Nhược điểm duy nhất là sẽ giảm giới hạn lý trí. Món thứ hai là một thẻ kỹ năng, hiệu quả thứ nhất là tiêu tốn sinh lực, tạo ra một huyết ảnh phân thân hỗ trợ bạn chiến đấu. Cái giá phải trả càng lớn, sức mạnh của huyết ảnh phân thân càng mạnh. Hiệu quả thứ hai là sau khi hiệu ứng kết thúc, nếu huyết ảnh phân thân vẫn còn tồn tại, sẽ chủ động bay ngược lại vào cơ thể bạn, hồi phục cho bạn một lượng sinh lực nhất định. Đây là một kỹ năng cấp thần, công thủ vẹn toàn, vừa có thể tạo phân thân thu hút hỏa lực và gây sát thương, vừa có thể thu hồi sinh lực sau khi kết thúc chiến đấu, tương đương với việc tự mang theo hiệu ứng hồi xi dâu. Món thứ ba là một cái chuông, hiệu quả là dùng lực bóp nát rồi ném nó đi, sẽ gây ra trong phạm vi sát thương kép liên tục về vật lý và tinh thần. 5 lượt sử dụng là đủ để đối phó với nhiều cuộc khủng hoảng. 3 món còn lại lần lượt là hộp y tế chứa 6 loại thuốc khác nhau, hộp đạn chứa 20 viên đạn, 3 đồng tiền game lấp lánh tinh xảo, 6 phần thưởng, tất cả đều vô cùng giá trị. Ánh mắt Hàn Bối Tháp dừng lại trên thi thể Basi, đi ngang qua vật lông là thói quen tốt. Quả nhiên có thu hoạch bất ngờ, cái đầu nối với xương sống đó hóa ra là một món thi tích vũ khí, tên là tình yêu của cha. Quần áo trên người Tiểu Linh cũng là trang bị thi tích. Vậy oán linh chỉ có phái nữ mới có thể trang bị. Chiến Basi đúng là rủi ro cao lợi nhuận lớn. Hàn Bối Tháp đột nhiên nhớ ra một việc nhóm quản trị đã nói, hạ gục Basi sẽ nhận được thẻ cửa để mở cửa lớn của tòa nhà. Nhưng sao lại không thấy nhỉ? Cậu nhìn vào nhóm quản trị, bên trong đã nháo nhào cả lên. Ván tân thủ cực hiếm người có thể xử lý được Basi. Trong xưởng cũng chẳng có mấy người, vừa hạ Basi thôi là chưa đủ. Thẻ cửa nằm trong phòng bác sĩ ở tầng hầm 3. Huyết tế tàn quyền cũng ở đó. Xem ra phải xuống tầng thấp nhất một chuyến rồi. Hàn Bối Tháp nốc một chai thuốc để hồi đầy sinh lực.
Sau đó đeo găng tay cấp 10 vào, thay thế cho kỹ năng cấp 1 ban đầu. Sau cả một quy trình này, thực lực đã có bước nhảy vọt về chất, xuất phát tới tầng thấp nhất. Cậu tiếp tục đi xuống theo cầu thang, rất nhanh đã tới nơi sâu nhất của tòa nhà này. Trong phòng vẫn còn giữ nguyên hiện trường nghi lễ quái dị, một cuộn dao cuộn lại nằm lặng lẽ dưới đất, như thể đang chờ đợi chủ nhân mới. Hàn Bối Tháp đã tìm thấy chỗ đó rồi, nhưng không phải ai cũng có thể lấy được loại sinh vật như huyết tế tàn quyền này. Ngay cả những người chơi cũ cũng chưa chắc đã có được một bản. Lúc cậu ta cầm nó lên chắc sẽ run lắm đây. Hàn Bối Tháp nhận ra cuộn da này không hề tầm thường. Cậu thử nhặt cuộn da lên, nhận được huyết tế tàn quyền 1. Khi Hàn Bối Tháp cầm lên, ngay lập tức huyết tế tàn quyền tuột khỏi tay. Bên tai vang lên vô số tiếng xì xào bàn tán. Trong đầu cậu vang lên âm thanh linh hồn tà ác, như muốn nhảy ra khỏi cơ thể, nhưng cậu lại đọc được nội dung trong tàn quyền. Bên trong ghi chép một loại tà thuật mang tên thi thể cường thân, có thể thôn phệ những mục tiêu còn sống, chuyển hóa sức mạnh của chúng thành của mình, cường hóa hết lần này đến lần khác, thậm chí có thể thoát khỏi phàm trần, trở thành một sự tồn tại cao cấp hơn. Không đúng, tàn quyền này chẳng phải là phương pháp tạo ra zombie sao? Tại sao lại biến thành một thứ khác rồi? Chỉ số lý trí của Hàn Bối Tháp nhảy loạn xạ. Mấy lần đã biến thành số âm, cậu xông tới chộp lấy huyết tế tàn quyền đậy lại, nhét mạnh vào không gian túi thần. Thứ này quá tà môn, không thể nhìn lâu. Mấy giây vừa rồi suýt chút nữa đã khiến cậu phát điên. Sau khi cắt tàn quyền, xung quanh cuối cùng cũng trở lại bình thường. Cậu liếc nhìn nhóm quản trị và đã có câu trả lời. Hóa ra nội dung huyết tế tàn quyền thay đổi tùy theo mỗi người. Những người khác nhau khi đọc sẽ thấy nội dung khác nhau. La không nhìn thấy cách tạo ra zombie, còn Hàn Bối Tháp nhìn thấy thi thể cường thân. Loại tà thuật này quá cực đoan, tạm thời Hàn Bối Tháp chắc chắn sẽ không sử dụng. Sau đó cậu tiếp tục tìm kiếm trong phòng, tìm thấy tấm thẻ cửa trên bàn phát thanh. Khỏe rồi, cuối cùng cũng có thể rời đi. Còn bao lâu nữa thì kết thúc? Không còn nhiều, chỉ còn hơn 3 phút. Cậu ta sẽ không đứng ngẩn ngơ ở đây mãi chứ? Nếu không đích thân mở cửa lớn thì sẽ không thể kích hoạt điều kiện vượt ải đặc biệt. Mau đi mở cửa đi, nhìn mà phát sốt cả ruột. Cuộc đối thoại của nhóm quản trị đã nhắc nhở Hàn Bối Tháp. Cậu rảo bước rời khỏi phòng, sau đó chuyển sang chạy bộ. Tầng hầm 2, tầng hầm 1. Hàn Bối Tháp lao tới trước cửa chính tầng 1, dùng thẻ cửa quẹt mạnh lên khóa điện tử. Đèn chuyển sang màu xanh lá, cánh cửa sắt nặng nề chậm rãi mở ra. Bắt bên ngoài không phải là thế giới tự do, mà là một vùng hỗn độn mờ mịt sương mù. Bạn đã vượt ải vòng này theo một phương thức đặc biệt, nhận được phần thưởng 5 đồng tiền game dựa trên biểu hiện xuất sắc của bạn trong vòng này. Thưởng đặc biệt một huy hiệu vô tân thủ. Trò chơi sinh tồn kinh hoàng vòng này tuyên bố kết thúc. 100 người chơi tham gia, 24 người còn sống. Trong thời gian còn lại, có thể chọn tiếp tục khám phá hoặc rời đi qua lối thoát. Đếm ngược 1 phút 46 giây. Hơn 1 phút thì chẳng làm được gì nhiều. Hàn Bối Tháp vừa định bước ra ngoài lại nhớ tới một việc. Cậu mở nhóm người chơi lên, gửi một tin nhắn. Bách Tiểu Ban, nếu bây giờ cậu đến cửa chính tầng 1 gặp tôi có thể tặng cậu một món vũ khí cấp 4. Đối phương không trả lời. Khi thời gian đếm ngược còn chưa đầy 10 giây, một bóng dáng béo trắng lao xuống cầu thang, chạy lạch bạch tới trước mặt Hàn Bối Tháp. Đại lão, tôi tới rồi đây. Thực hiện lời hứa trước đó với cậu. Cậu lấy món kiềm cá sấu cấp 4 đưa cho Bạch Tiểu Bàn. Cảm ơn đại lão. Vòng sau tôi vẫn đi theo anh. Anh nhất định phải bảo kê tôi đó. Sau này nếu có thể trở về thế giới thực, tôi nhất định sẽ trả tiền cho anh. Lời nói của Bạch Tiểu Bàn đang dở dang thì đột ngột dừng lại. Một luồng ánh sáng trắng tràn ngập khắp thế giới. Trò chơi kết thúc, đang an toàn chuyển rời nhân sự và ký túc xá. Điểm đánh giá tổng hợp vòng này là cấp 1. Với tư cách quản trị viên thực tập, bạn nhận được 85 điểm quản trị. Hãy tiếp tục cố gắng, phấn đấu sớm ngày thăng chức. Bạn đã được rời khỏi nhóm quản trị trò chơi tân thủ số 77. Chào mừng tới tòa ký túc xá sơ cấp số 9. Phân phối lại số phòng. Nhận được số phòng mới là 606. Hãy tận hưởng thời gian nghỉ ngơi của bạn. Bên trong ký túc xá là tuyệt đối an toàn. Thời gian còn lại cho đến khi trò chơi tiếp theo bắt đầu. 23 giờ 19 phút 56 giây. Hàn Bối Tháp xuất hiện trong ký túc xá mới của mình. Cậu mở sổ tay cư trú ra xem. Hóa ra sau khi trò chơi kết thúc, sẽ có một kỳ nghỉ ngắn ngủi. Trong tòa ký túc xá tuyệt đối an toàn, người chơi không thể làm hại lẫn nhau. Một khi kỳ nghỉ kết thúc, sẽ bị cưỡng chế tiến vào vòng chơi tiếp theo. Cứ lặp đi lặp lại như vậy. Tỷ lệ vượt đài vòng tân thủ đầu tiên chỉ khoảng ngày mồng 1 tháng 4. Rốt cuộc bao giờ mới kết thúc đây? Chẳng lẽ phải chơi mãi cho đến khi ra đi sao? Cậu thực sự muốn lôi mấy tên quản trị viên đó ra, cho chúng một trận tác động vật lý ra cho. Bắt cậu đã bị mời ra khỏi nhóm quản trị, cũng không biết lần sau có thể vào lại được không. Đúng lúc này, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa dồn dập cắt đứt dòng suy nghĩ của cậu.